Hello, xin chào cả nhà. Hôm nay thì chúng ta sẽ đi tiếp theo cái công cụ của chúng ta, đó là công cụ pen nhá. Thì để muốn hiểu được cái công cụ pen tiếp theo nó có tính năng như thế nào thì các bạn sẽ để ý vào đây cho mình. Đó là chúng ta sẽ chọn cái công cụ pen. Và bình thường tất cả những cái công cụ pen của các bạn thì các bạn sẽ phải dùng cái công cụ đầu tiên là phục vụ cho đồ hình, hay được gọi là cắt hình, hay được gọi là tách hình ra khỏi cái background của chúng ta để phục vụ cho thiết kế. Và các bạn sẽ thấy rằng là những cái bố cục cho xe thường thường là chúng ta hay gặp một cái vấn đề như sau, đó là ví dụ xe nằm ngang thì chúng ta cho vào khung thì thường thường nó sẽ bị hạn chế về mặt không gian, và một số sản phẩm bị hạn chế không gian, nên chắc chắn là chúng ta sẽ phải đồ cái hình đó để làm sao cho nó ra khỏi cái không gian đó. Thì đây gọi là bố cục được gọi là ngoài khung, có nghĩa là cắt hình ra khỏi background và chúng ta tạo ra background đằng sau cho nó. Thì đây là bố cục ở ngoài khung, có nghĩa là cái vật thể chúng ta chọn bố cục như vậy nha. Ok, để muốn làm được điều này thì hôm nay chúng ta sẽ đi đến một cái chủ đề như sau, đó là bánh Danica. Các bạn đã làm quen với phiên bản của AI rồi, nhưng mà chỉ là sơ bộ về mặt tư duy thôi. Còn hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào cái vấn đề chính của nó. Đây ạ. Việc đầu tiên là khi mà các bạn làm thì các bạn có thể chọn chủ đề là mình có thể thiết kế một cái poster, và thiết kế một cái poster thì bạn có thể chọn cho mình một cái khổ giấy. Ví dụ chúng ta chọn một cái Ctrl N nhá. Chúng ta chọn một Ctrl N. Sau khi chọn Ctrl N xong thì bạn sẽ đảo chiều cho mình, đây là 1200 là chiều bằng ngang và đây là chiều bằng dọc. Thì bạn có thể đảo chiều lại nhá. Ví dụ đảo chiều lại thì ngay tức nó sẽ có chiều ngang là 600 và chiều kia sẽ là 1200. Có nghĩa là ở đây thì khi mà các bạn có thể tăng giá trị lên như thế cũng được nha. Và độ phân giải thì mình sẽ để là 180, thậm chí là các bạn lên 700, thêm 100 cái này thì mình sẽ thêm 100 là mình ví dụ 700 nha. Và cái này thì mình sẽ để là 13. Ok. Và sau khi đã chọn xong tất cả những chế độ như này thì các bạn đã hiểu về tỷ lệ rồi, thì chúng ta sẽ chọn ở đây. Create chính là tạo ra một cái khổ giấy. Và khổ giấy nó sẽ có chiều như thế này. Đúng không? Ok. Và sau khi đã làm xong thì bây giờ các bạn sẽ phải thực hiện những cái lệnh và chúng ta bắt buộc phải làm, đó là gì? Chúng ta tạo ra một cái background. Và trong cái background thì các bạn đã thấy rằng là chúng ta có thể lựa chọn một cái background màu xanh hoặc một cái background màu gì đó nó phù hợp với cái tính chất của các bạn nha. Đây ạ. Lúc này thì các bạn sẽ phủ lên cho tôi một cái màu, thì chúng ta sẽ phủ lên một cái màu. Trước khi phủ màu thì chúng ta sẽ cắt hình đã, Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn đến một cái thương hiệu về bánh của chúng ta. Đây, tôi sẽ copy cái đường link. Và sau đó thì chúng ta sẽ đến Open, Ctrl O. Và chúng ta sẽ chọn vào đây. Đấy, thì các bạn sẽ thấy rằng là ở đây nó sẽ có những cái yếu tố để các bạn có thể tham khảo một cái phối cảnh hoặc một cái background để mà chúng ta có thể lựa chọn như này nha. Và để muốn có một cái background như này thì nó rất là đơn giản. Trong cái vấn đề này là công cụ pen của chúng ta. Đấy, công cụ pen của chúng ta sẽ làm một cái gì y ngắn, các bạn sẽ nhìn đây, tôi chỉ vào đây nhé. Các bạn nhìn này, y ngắn đây là chỉ xanh đậm này. Đó, và ở đây chúng ta sẽ chọn vào đối tượng dưới của chúng ta thì chúng ta sẽ chọn một cái màu xanh nhạt như này. Đấy, các bạn có nhìn thấy ở đây nó sẽ có hai màu không? Alo? Cả lớp mình nhìn lại chưa nhỉ? Đó. Và sau khi đã lựa chọn xong rồi cái background này, tại vì là chúng ta làm thì chúng ta nên bám sát theo nhận diện thương hiệu. Và đã có rất nhiều bạn cứ hỏi rằng là thầy ơi, vậy thì mình có nên dùng một cái background theo cái cách của mình không, hay là một cái background theo của người khác? Đấy, thì tất nhiên là mình nên làm ra background của mình và theo cái tư duy của mình về cái nhận diện thương hiệu đó, được không ạ? Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này các bạn sẽ chọn vào cái công cụ pen của chúng ta. Như tôi đã vừa chia sẻ cho các bạn, công cụ pen nó có hai dạng. Dạng thứ nhất là dạng path và dạng thứ hai là dạng shape. Các bạn có nhìn thấy dạng shape chưa? Alo? Có như thế. Rồi, vậy thì cái dạng shape này nó khá là đặc thù, là khi mà chúng ta chọn vào một cái màu của nó sẽ có được cái thuộc tính về tất cả những dạng màu mà bạn đưa ra. Dạng thứ hai là các bạn sẽ nhìn thấy đây là dạng màu này và đây là dạng gradient, bạn tích vào đây một cái. Được chưa? Và sau khi tích vào đây một cái xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây nó sẽ có một cái lệnh gradient có sẵn cho các bạn, giống như đúng cái màu của chúng ta là từ màu xanh đậm sang màu xanh nhạt này. Nhìn thấy không ạ? Cả lớp mình nhìn này chưa? Và cái màu này nó rất là đặc biệt, là khi bạn tích vào đây một cái, bạn tích đúc vào thì nó sẽ chỉ được chọn cho chúng ta một cái màu là theo kiểu để chọn đây là màu đậm. Nhìn thấy cái màu đậm chưa?
Và cũng tương tự như vậy, tôi ấn OK thì tôi sẽ tích vào đây. Đây là khởi nguồn cho việc là chúng ta chuẩn bị sang cái gradient chúng ta học đấy. Chúng ta tích đúc vào đây và chúng ta sẽ chọn một cái màu xanh nhạt. Đấy, và sau khi đã chọn xong cả hai rồi thì tôi sẽ chọn vào cái gradient đã có sẵn. Và cái biểu tượng pen này là dạng sáp thì nó có tính năng gì đây? Nó còn có một cái nữa là chúng ta sẽ nhìn thấy là đây là dạng là gradient từ trái qua phải hoặc theo hình tròn. Các bạn có thể sổ xuống và chọn gradient theo hình tròn, đúng không ạ? Rồi, sau khi đã làm xong các bạn tích vào đây một điểm, bạn tích vào đây một điểm, bạn tích vào đây một điểm. Đây là tự tích thì nó sẽ tự ra thôi. Nhà mình nhìn thấy cái này chưa? Dạ, có nhìn thấy. Và bạn tích vào đây nhé, tích đúc vào đây này. Thì bạn sẽ thay đổi được nó. Ví dụ bạn sổ xuống, bạn chọn vào đây gradient. Thì bóng nó đang như này này. Các bạn có nhìn thấy bóng nó đang là màu đậm bên trong và màu xám bên ngoài không? Dạ, có thấy. Và trong cái phần gradient của cái phần pen dạng sáp này thì nó có thuộc tính là reverse. Đây là đảo ngược của cái màu đấy. Bạn tích vào đây một cái thì ngay tức nó sẽ thay đổi màu cho các bạn. Bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ. Ok. Và sau khi đã có thuộc tính này lên rồi thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã có được một cái gradient theo cái cách của tôi, theo cái độ đối tượng mà tôi đang dùng. Đó. Thấy không? Các bạn có nhìn thấy phần xếp chưa? Đấy, thì đây là một cái thuộc tính mà cái gradient của các bạn là bạn có thể làm theo dạng như này, cũng có một cái background nó phù hợp. Đúng chưa? Thì các bạn chỉ nhìn thấy tôi đã lấy được một cái màu background, và tiếp theo nữa thì ở dưới nó sẽ có màu tương phản là màu vàng này, các bạn nhìn thấy không? Thì cái phần thứ hai thì tôi chưa xét đến, nhưng lúc này chúng ta sẽ lựa chọn một cái giải pháp như sau là tôi ấn Ctrl và tôi lựa chọn cái bánh nào là tôi sẽ cắt ra. Ví dụ có những trường hợp thì tôi sẽ chọn những cái hộp bánh như thế này, và có những trường hợp thì tôi sẽ chọn một cái này. Đó, thì tùy theo tính chất của các bạn thôi, bạn thích như thế nào thì nó sẽ được như vậy, đúng không? Và lúc này thì bạn chọn vào đây cho tôi sẽ ấn vào đây. Theo thông lệ bình thường nếu mà cái hộp bánh này mà đủ độ đẹp thì bạn cắt ra cho tôi nhé. Đấy ạ. Thì việc thứ hai là để muốn cắt được một đối tượng thì các bạn lưu ý cho tôi là chắc chắn là chúng ta phải chọn vào pen. Và pen lúc này thì tôi sẽ chọn thuộc tính là dạng đầu tiên là dạng phát, thì tôi tích vào đây một điểm. Tôi tích vào đây một điểm. Và tôi tích vào đây một điểm. Và tất nhiên tôi sẽ tích vào đây một điểm. Đấy, giữ ship thì chúng ta sẽ là thẳng hàng, các bạn tích vào đây. Và tiếp theo các bạn sẽ đẩy sang bên này và chọn cho tôi. Tất cả những cái hình ảnh dạng online thì các bạn để ý rằng là nó khá là đơn giản, và nó cũng không cần phải quá là chất lượng khủng khiếp đâu. Nó sẽ là vừa phải thôi. Và tất nhiên là đến đây thì các bạn sẽ nhìn thấy cái đường cong mà chúng ta phải phán đoán chỗ này chắc chắn nó sẽ có một cái chút xíu giao với cái phần background ngoài, nên các bạn sẽ cầm lên bạn kéo theo chiều đường cong, bạn bẻ cong. Làm những cái phần này mà bạn nào mà không luyện được pen từ hôm trước của tôi thì chắc chắn sẽ rất là vất vả. Sau khi làm đây thì các bạn giữ phím Ctrl và điều chỉnh cái cánh tay đòn và thu nhỏ lại để cho nó chính xác, và bắt đầu chúng ta sẽ uốn cong xuống phần phía dưới là đã ôm sát rồi. Và cũng có thể chọn vào đây và bẻ cong theo chiều đường cong. Ok, tôi tích vào đây và tôi sẽ bẻ cong theo chiều đường cong. Rồi, cắt cánh tay đòn là phím mang và kéo xuống thôi. Bây giờ thì chúng ta sẽ thoải mái đi một tí nào. Là chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong. Đây, có nhiều người có thể chọn một phát là từ đây xuống đây, bẻ cong theo chiều đường cong nhé. Và trong quá trình khi bẻ thì tôi giữ phím Ctrl, tôi kéo ra bên trái bên phải để nó phù hợp với cái tính chất của tôi. Rồi sang bên này thì các bạn sẽ kéo tít sang bên này một cái nữa thì chúng ta sẽ cầm đây, chúng ta bẻ cong theo chiều đường cong. Và cái này thì các bạn có thể đẩy núi lên trên đây và giữ phím Ctrl để bẻ cong theo chiều đường cong theo cái ý đồ của các bạn. Đấy, nếu mà có không chính xác thì chúng ta giữ phím Ctrl, chúng ta đẩy sang bên trái, chúng ta cầm điểm này chúng ta kéo lui về. Đó, và bên tay phải này chúng ta dùng phím Ctrl, chúng ta kéo lui về như thế này. Đó. Đấy, thì tất nhiên là cái vị trí mà chúng ta sẽ phải đẩy làm sao cho nó phù hợp. Tôi sẽ đặt vào đây. Đó, sau khi đã làm xong được cái phần này thì giữ phím An là cắt cánh tròn và tôi sẽ tiến thẳng lên đây. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã làm xong được cái phần cắt hình rồi, thì tôi ấn vào Ctrl Enter. Và tất nhiên là khi ấn vào Ctrl Enter xong thì đối tượng này là trở thành vùng chọn rồi. Và chúng ta chỉ cần làm một cái nhiệm vụ là Ctrl G thôi là tự khắc chúng ta đã có được cái hình của chúng ta. Và tất nhiên phần background tôi xóa đi, còn lưu lại bằng Ctrl F để nó trở thành một cái file của chúng ta. Đấy, file này thì các bạn có thể chọn vào file và các bạn chọn vào Ctrl Shift S. Và sau khi Ctrl Shift S xong thì bạn có thể để một cái file đó là file PNG, file là file không nền, và chúng ta có thể xếp lại.
Đó, còn nếu mình nhìn thấy cái phần này chưa? Dạ, có nhìn thấy. Ok, Ctrl A, rồi Ctrl C, rồi sang file thiết kế của chúng ta là Ctrl V thôi. Thì cái ảnh tạm thời để đây đã. Đó, các bạn có nhìn thấy cái phần ảnh tạm thời tôi để đây không? Dạ. Ok, và lúc này thì chúng ta sẽ tắt mắt ra đi, và tạm thời này chúng ta chưa có được này. Phần thứ hai nữa là chúng ta phải chọn cho nó một cái bố cục. Và trước khi đưa một cái bố cục vào thì tôi lại ấn vào Ctrl A lần thứ hai, và lúc này thì chúng ta sẽ tìm đến nơi thì được gọi là có logo. Đó. Và các bạn sẽ nhìn thấy là cái logo này của chúng ta đang là màu đỏ. Các bạn nhìn thấy đang là màu đỏ chứ, và đây là ảnh không có nền. Các bạn có thể kiếm ở trên mạng. Đó có nghĩa là cái tư duy thì đây là một cái tư duy rất là quen thuộc rồi. Những bạn nào mà khi học thì chúng ta nên hãy chọn lựa những cái như thế này và bắt đầu chúng ta làm. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy, rồi chúng ta sẽ tắt luôn cái file này đi bởi vì là nặng. Ctrl V. Và lúc này tất nhiên là những cái đối tượng này của chúng ta thì buộc là chúng ta phải sử dụng một chiêu thức như sau. Các bạn sẽ để ý cho tôi này. Nào, các bạn có nhìn thấy ở đây nó sẽ có một cái phần hình của chúng ta nó bị lấn vào không ạ? Alo? Có. Đúng chưa? Có. Dạ. Thì ở đây nó có hai sự lựa chọn cho các bạn. Một là các bạn sẽ chơi tròn là bạn tô, tự tô. Hai là bạn sẽ dùng một cái giải pháp như này cho tôi. Đây nhá. Tôi sẽ ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại cho các bạn. Tạm thời tôi sẽ để cho nó bằng đúng hình nha. Và chúng ta sẽ phải phóng to để chúng ta xem cái việc của chúng ta nó có vấn đề gì không. Ví dụ cái mũ của chúng ta này, nhìn chưa? Chúng ta giữ phím Ctrl và tích thẳng vào cái đối tượng của logo thì nó sẽ quay trở lại vùng chọn cho logo. Các bạn hiểu cái đoạn này chưa? Dạ. Vậy thì sau khi mà đã làm xong được cái vị này trí này, các bạn chỉ cần tạo cho tôi một cái mặt nạ thôi, thì tự khắc nó sẽ có một cái mặt nạ là bao xung quanh và nó giống như hình bình thường. Và chính cái mặt nạ này sẽ giúp cho chúng ta đó là sẽ làm cho tôi mất những hình trắng. Thì chúng ta sẽ chọn vào filter, chúng ta chọn vào other và chúng ta chọn vào minimum nha. Đó, và sau khi chọn minimum xong thì cái giá trị này các bạn sẽ thu nhỏ vừa vừa thôi. Ok, các bạn có nhìn thấy cái điều này của tôi chưa nhỉ? Dạ. Đấy, thì nó nhanh. Tất nhiên đây là nhanh thì trong điều kiện cho phép thôi, còn nếu mà chính xác nữa thì buộc là các bạn sẽ phải sang input của các bạn đồ lại, bởi vì có những trường hợp khi các bạn gặp những cái khách hàng mà người ta không cung cấp được cho mình cái logo chính xác thì buộc là chúng ta phải làm theo tất cả là thôi, đúng không ạ? Nào, các bạn hiểu đoạn này chưa nhỉ? Dạ. Yeah, rất sắc nét. Và sau khi mà đã lựa chọn xong cái logo như này thì các bạn có thể chuột phải thẳng trực tiếp vào cái logo đấy và convert smart object. Bởi vì khi convert như này thì các bạn sẽ thấy rằng là cái định dạng về logo của chúng ta nó sẽ bảo toàn về mặt kích thước đúng như này, chuẩn như này. Và phóng to thu nhỏ thì không phải ảnh hưởng nhiều nữa. Đấy, convert smart object. Và tôi ấn vào Ctrl T thì tôi thu nhỏ lại đã. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ đặt vào logo ở giữa, hay là logo bên trái, hoặc là logo bên phải gì đó tùy theo cái tính chất của các bạn. Tiếp theo này, các bạn sẽ nhìn thấy đây cho tôi này. Ở trong cái phần này thì nó sẽ có rất nhiều yếu tố để các bạn làm. Là cái này các bạn sẽ đi theo một cái đường cong như này. Thì cái đường cong như vậy thì mình có thể vẽ một cái đường cong như này được không? Hay là mình vẽ đây, vậy thì Ctrl. Lúc này thì chúng ta sẽ chọn những cái ảnh tiếp theo, đó là ảnh dành cho việc nhân vật trung tâm là người mẫu của chúng ta để dành cho quảng cáo. Thì các bạn có thể sổ xuống và bạn có thể ngăn chuột và tìm được một cái ảnh làm sao cho nó phù hợp. Đây là cái ảnh quảng cáo đấy ạ. Các bạn nhìn không ạ? Ok, đây là một giá trị của một người con tặng cho người mẹ. Và nó là một trong những cái yếu tố là đánh rất là mạnh về những cái phân khúc dành cho những người nhóm S. Nhóm S là nhóm thiên về nội tâm. Và thiên về nội tâm như vậy thì thường thường họ sẽ có những cái câu chuyện tâm sự về gia đình. Và đã nó có tâm sự về gia đình thì nó sẽ liên quan đến việc là cái người marketing nó sẽ liên quan đến phần content. Cái content đấy nó phải khơi gợi được cái giá trị của những người gia đình, của những người thiên về gia đình như nào, là món quà tặng mẹ như nào đó. Đấy, ví dụ thế. Thì và sau đó thì cái việc người ta chạy quảng cáo thì người ta sẽ hướng đến những cái nội dung như vậy. Tại sao có nhiều người khi người ta tiếp cận về online là người ta có thể vào trong Facebook của chúng ta và chúng ta sẽ biết là xem là cái gì chúng ta đăng ảnh. Và khi mà chúng ta đăng ảnh lên mà thiên về gia đình thì người ta cũng có thể phán đoán về con người của chúng ta để làm gì? Để ra được hình ảnh, để ra được cái nội dung content như vậy để làm cho quảng cáo thiên về cái việc mà chúng ta muốn. Đó. Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ.
Đấy, nghiên cứu con người nó sẽ rất là quan trọng. Nào, Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy, và sau đó thì chúng ta sẽ đưa sang một cái phiên bản. Đấy ạ. Ok, chúng ta chọn vào đây, Ctrl V. Và tất nhiên là cái ảnh này rất là lớn nha, các bạn nhớ nhá, ảnh rất là lớn, để cho ảnh lớn thôi. Và trước khi ảnh lớn này thì các bạn sẽ chuột phải chọn vào cho tôi đó là Convert Smart Object. Đấy, tôi sẽ làm nha. Bởi vì nếu mà trường hợp mà chúng ta sẽ Convert Smart Object này, nó sẽ có lợi thế cho chúng ta rất là nhiều. Được không? Và chúng ta sẽ đặt vào đây. Và chúng ta có thể phóng to một tí, chúng ta phóng to một tí để cái nhân vật của chúng ta nó đủ lớn, để đủ để chúng ta làm được cái điều đó. Và sau khi làm xong thì chúng ta sẽ cho xuống dưới một nấc thôi, thì cái chữ của chúng ta đã sẽ được như nhau. Ok, lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Dạ. Rồi, vậy thì sau khi đã có được cái giá trị như vừa rồi thì bạn có thể đặt cái logo của chúng ta là có thể là đặt sang trái hay đặt sang phải hoặc đặt vào giữa. Thì nếu muốn đặt vào giữa thì chúng ta chọn đối tượng 1 giữ, đối tượng 2 là cái background. Và tiếp theo ấn vào đây thì chắc chắn nó sẽ vào giữa này. Mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Có hiểu. Ok. Tiếp theo nữa là các bạn sẽ gặp một cái vấn đề nữa là cái đối tượng đằng sau của cái người này. Các bạn có nhìn thấy đối tượng đằng sau của người không ạ? Hello? Dạ, nhìn thấy. Thì cái này nó sẽ có một cái yếu tố rất hay cho các bạn là khi bạn chọn vào đối tượng đó và bạn chọn vào biểu tượng là filter và blur gallery. Tại sao phải chọn vào blur gallery? Bởi vì cái blur gallery này nó có rất nhiều thuộc tính để cho em lựa chọn. Ví dụ tôi chọn vào đây thì cái vị trí nó là một cái quả tròn, thì cái phần quả tròn đấy lại giữ lại là phần sắc nét, còn xung quanh nó sẽ bị mờ đi. Vậy vì tôi muốn tập trung cho cách nhìn người dùng, và đây là phần chính phủ, và khi mờ đi như vậy thì cái logo tôi cũng nổi hơn. Đấy, các bạn sẽ nhìn thấy cái điều là tôi đang làm cho các bạn xem này. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi không ạ? Dạ, có. Ok. Đấy, vậy thì cái gallery blur đấy nó sẽ phải sử dụng như thế nào và nó sẽ có tác dụng như thế nào để chúng ta có thể phù hợp với cái tính chất của chúng ta, đúng không ạ? Ok, chúng ta có thể Ctrl Z ra. Chúng ta có thể cầm cái biểu tượng này điểm ra để chúng ta kéo rộng ra. Chúng ta cầm cái biểu tượng đẩy lên trên để tập trung vào cái người như này, đúng không ạ? Và chúng ta có thể phóng rộng ra như thế này một tí nữa, xuống này một tí nữa, và chúng ta kéo dạt ngang ngay như này một tí. Đó, chúng ta giữ sao, chúng ta sẽ kéo này xuống để nó theo hình tròn. Và tôi sẽ đặt vào đây. Đó, các bạn thấy không ạ? Vậy thì ngay tức là cái nhân vật chính của chúng ta được nổi lên trên rất là nhiều. Và đây cũng là một cái giải pháp để cho các bạn lựa chọn. Và tất nhiên cái blur này nó phụ thuộc vào cho các bạn là bạn muốn cho nó nhòe nhiều thì nó sẽ như này, còn nhòe ít thì nó sẽ như này. Ok, mọi người hiểu cái này chưa? Dạ, có hiểu. Tất nhiên là tôi không để bao giờ nó quá mờ, bởi vì khi để quá mờ thì chúng ta sẽ cái trường hợp mà giữa rõ và mờ nó bị xa nhau quá. Được chưa? Và cái này tôi đảm bảo cho bạn biết là bạn sẽ áp dụng quá nhiều luôn trong cái vấn đề về thiết kế. Đôi lúc mình phải xử lý hình ảnh như này. Tất nhiên xử lý hình ảnh nó sẽ rất là mạnh hơn là so với Illustrator, bởi vì Illustrator là không thể làm nhòe làm mờ được như này được. Đó, các bạn nhớ nhá. Và sau khi tôi đã chọn xong như này, tôi ấn OK thì tự khắc tôi đã có một đối tượng và tôi sẽ kéo lên đối tượng. Các bạn sẽ đẩy lên số 9 cho tôi để nó có thể mờ hơn. Ấn OK. Và lúc này sau khi đã mờ xong thì các bạn sẽ xem là cái đối tượng này của chúng ta nó không bao giờ mất định dạng, bởi vì cái này là bảo toàn về định dạng mà nó sẽ là sinh ra cái Smart Filter ở đây. Này, các bạn sẽ tắt ra, bỏ là vẫn rõ và quay trở lại bình thường được. Các bạn có hiểu cái này không ạ? Alo? Dạ, có. Và thậm chí là khi mà bạn ấn vào đây bạn tích đúp vào thì sao? Tích đúp vào Blur Gallery thì sao? Thì nó lại quay trở lại ban đầu cho các bạn, và bạn ấn OK thì nó lại vẫn có thể chỉnh sửa được tiếp. Đấy là một trong những lợi thế của chúng ta đấy. Và tiếp theo nữa thì khi mà tôi phóng to như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là bắt đầu tôi xử lý tiếp theo một đoạn nữa này. Riêng cái đoạn này thì tôi sẽ phải làm một cái thao tác là tôi chọn vào một cái y ngắn. Tôi chọn vào một cái chỗ background màu sáng hơn, và sau đó thì tôi sẽ lập ra một layer mới trên cảnh đó, và bắt đầu chúng ta dùng công cụ B. Cái công cụ B này thì các bạn nên chọn cho tôi một cái bút đầu nhòe nhé, nhòe đấy. Và cái độ follow thì tôi để 10, đổi 10 hoặc 5 tùy theo tính chất của các bạn. Ví dụ tôi để 8 đi, tôi có thể để số 7, số 8 đi. Thì cái này nó chỉ là cái áp lực đặt và đè vào thôi. Và cái này nó rất hay là khi bạn tô nha, tô càng nhiều nha, thì tự khắc nó sẽ làm sao mờ đi rất là nhanh cho các bạn, được chưa? Ok, các bạn có nhìn thấy không? Đấy nhá, nhìn chưa? Tôi như này nhá, cái đối tượng hình của các bạn nhìn chưa? Và tôi thu nhỏ cái đầu bút lại bằng cách tôi kích vào đây, tôi thu nhỏ lại và tôi tô như này. Tôi không muốn nó sẽ tranh chấp cái phần chính của chúng ta nên là tôi sẽ tô như này để cho nó mờ đi và nó không bị
theo kiểu quá tranh chấp so với cái hình chính tôn. Thì đây là một trong những giải pháp mà sau này có rất nhiều bạn sẽ phải cần làm những cái này khi xử lý những công đoạn nhỏ. Những cái đoạn bên này thì các bạn có thể xử lý bằng cách bạn tô vào đây cho tôi để cho nó vừa sáng lên và những cái chi tiết này nó không còn là tập trung nữa nha. Ok, chúng ta sẽ tô đây, và tất nhiên là xử lý chứ, phải xử lý để làm sao cho cái logo của chúng ta nổi chứ, đúng không? Alo, các bạn nhìn ở trước sau này, hiểu cái này chưa? Alo. Dạ. Đấy, và thường thường ảnh, tất cả những ảnh này tôi đều xử lý theo cái cách như vậy để sau này tôi có một cảnh tập trung được hơn về mặt nội dung. Ok, các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Dạ có hiểu. Rồi, vậy thì sau khi đã làm xong thì bây giờ cái công cụ pen của chúng ta nó sẽ có ý nghĩa gì? Ví dụ chúng ta có thể vẽ một cái đường cong. Hay vậy thì cái đường cong tôi chưa biết nào, nhưng mà tôi sẽ bật cái ảnh lên, tôi cho lên trên tất cả. Đây, tôi cho lên trên tất cả đấy. Và cái ảnh này thì tôi cũng convert smart object chẳng hạn như thế. Còn nếu không bạn tin tưởng thì bạn có thể ấn vào Ctrl T và bạn thu nhỏ lại, bạn đặt như thế này. Bạn đặt như thế này. Ví dụ đây là một cái sản phẩm của bạn, nó sẽ đặt như này chẳng hạn. Thấy chưa? Đấy, ví dụ thế. Và bạn thấy là tin tưởng với cái này lắm rồi, bạn ấn OK. Còn nếu không thì bạn sẽ làm sao? Bạn sẽ trước khi mà đây bạn sẽ cột chuột phải và chính cái biểu tượng và convert smart object cho tôi, và lúc này tôi sẽ đẩy vào đây. Tôi lại ấn vào Ctrl tiếp theo một lần nữa. Và tôi tìm một cái túi trông nó cũng khá là đẹp. Đấy, bạn có thể chọn cái này để nó có một sự chỉnh chu cho cái phần túi này. Thì riêng cái phần túi này thì các bạn có thể đổ pen cho tôi, về cái phần phía trên thì các bạn có thể đổ bằng theo cái cách thức của các bạn. Đấy là cách nhé. Còn nếu không thì bạn sẽ làm sao? Chữ tất nhiên là đối với những dạng banner, poster như thế này thì thường thường chữ sẽ đặt ở phía dưới nha. Rồi, vậy thì lúc này chúng ta sẽ chọn một công cụ pen và chúng ta đồ thôi. Chúng ta đồ vào đây, chúng ta tích vào đây, và tôi tích vào đây. Và tôi sẽ làm sao tôi sẽ tích vào đây. Đấy, thì các bạn sẽ nhìn lên lúc này thì chúng ta sẽ phải tập luyện với giá trị là chúng ta đồ hình rất là mất thời gian. Và tất nhiên là có những trường hợp thì chúng ta phải làm đơn giản hóa vấn đề đi, có thể là vẽ một cái đường như thế này. Được chưa? Ok, giữ phím này. Và tất nhiên là nếu mà trường hợp khách hàng mà yêu cầu là tất cả cái này thì chắc chắn là người ta phải cung cấp cho mình ảnh to, ảnh lớn thì mình cắt nó cũng dễ hơn, chứ ảnh mờ như này thì đôi lúc là chúng ta sẽ phải làm. Và cái này nó chỉ áp dụng cho mặt rất là mạnh trên giá trị về online thôi, còn offline thì chúng ta không được dùng những cái sản phẩm như này được, bởi vì là khi in ấn thì nó sẽ bị gặp vấn đề ngay nha. Rồi, tôi sẽ cắt cánh tay đòn và bắt đầu tôi lại bè cong theo chiều đường cong thế này. Ok, và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi phải tưởng tượng chỗ này ra và tôi tưởng tượng chỗ này và tôi sẽ kéo xuống chỗ này, bởi vì đường thẳng thì cắt rất là nhanh thôi. Đó. Sau khi làm xong thì bây giờ tôi sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl Enter và chúng ta có hai cách cắt. Một là chúng ta ấn vào Ctrl G, hai là chúng ta tích vào mặt nạ. Các bạn hiểu mặt nạ chưa? Alo? Dạ có. Nếu ví dụ tôi ấn vào Ctrl G thì nó nhân bản cái này ra và tôi sẽ tự vẽ cái bên trong, xong tôi ấn Delete. Còn cái này thì các bạn chỉ việc ấn vào mặt nạ thôi, nhìn đây, tự khắc khung bên ngoài biến mất, cũng là một cách. Và sau đó thì các bạn sẽ phóng to cho tôi, và lúc này thì chúng ta sẽ làm tiếp theo cái giá trị tiếp theo như thế này. P thì chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm. Rồi, chúng ta sẽ kéo vào đây và chúng ta kéo lên theo chiều đường cong và chúng ta sẽ tích vào đây. Chúng ta bẻ theo chiều đường cong và kéo vào đây. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Rồi, Ctrl Enter. Và lúc này để muốn vào mặt nạ một chỗ này thùng thì chắc chắn là tôi chọn mặt nạ và cái màu này là màu đen. Các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu đen xì. Đó, thấy chưa? Và cũng tương tự như vậy thì sau khi mà chúng ta chọn xong thì chúng ta lại chọn được pen, chúng ta tích đến bên này. Cái này được cái là nó sẽ có nhiều cái lợi thế khi mà chúng ta đồ và cắt hình theo dạng mặt nạ. Ok, giữ phím Alt cắt cánh đòn và chúng ta cũng tương tự như vậy, chúng ta bẻ cong, làm cái gì thì làm, nhưng mà chúng ta cũng sẽ phải xử lý rất là nhiều công đoạn cắt hình, công đoạn là chuẩn bị cho thiết kế và đổ màu thôi. Alt Delete. Và cũng tương tự như vậy, bên này chúng ta sẽ chọn pen và tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm. Giữ phím Ctrl bẻ cong theo chiều đường cong. Rồi, tích vào đây, kéo sang bên này. Và cũng tương tự như vậy, cầm đối tượng lần lên và bẻ cong thôi. Đó. Và sau khi làm xong thì Ctrl Enter thì đổ màu bằng Alt Delete. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã xong hình này rồi, thì các bạn có thể xếp lại và để trở thành một cái file thiết kế của mình. Thì lúc này sau khi làm xong thì bạn hãy cầm cả thẳng trực tiếp này nha. Để đối với những cái đối tượng mà không cần thiết thì chúng ta có thể được quyền làm sao tắt bỏ đi thôi, bởi vì bật nhiều thì nó cũng nặng lên.
cái file thiết kế chúng ta cũng nặng lên, chúng ta sẽ tắt bỏ cái này, chúng ta tắt bỏ cái này, được chưa? Thế thì cái này đã xong rồi thì các bạn sẽ cầm đối tượng này và chỉ việc kéo và giữ chuột đến đây thì bung tên ra thì nó khá to, để xuống dưới một nấc. Ctrl T và chúng ta thu nhỏ lại. Và tất nhiên ở đây thì nó sẽ có những trạng thái là chúng ta sẽ đấy, phối cảnh chúng ta sẽ là hợp lý rồi, chúng ta sẽ có một cái hình như này. Tôi sẽ kéo xuống đây, Enter. Cái đối tượng này thì tôi sẽ ấn vào Ctrl Enter và chúng ta sẽ sắp xếp. Thực ra là đây là những cái cách sắp xếp để các bạn sau này các bạn có thể đặt một cái chữ ở phần phía dưới, đặt bên trái, bên phải của chúng ta, được không ạ? Và cái bánh thì nó đủ độ lớn là được rồi. Tôi sẽ chọn 1, chọn 2. Và tôi sẽ chọn 1, chọn 2, tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ cả này xuống. Được chưa? Và khi thấy nó đủ độ rồi thì mình sẽ xử lý tiếp theo là đến đây. Được rồi. Ok, có thể đặt giữa nhá. Rồi. Bây giờ thì bạn sẽ có hai sự lựa chọn. Một là cái chữ Danisan này của các bạn này, nhìn thấy chưa? Tôi sẽ chuột phải, tôi chọn vào Danisan là cái Smart J, tôi ấn vào Ctrl T, tôi thu nhỏ lại và tôi đặt ở vị trí giữa như thế này. Và chúng ta sẽ đặt cho nó một cái miếng màu nó phù hợp để nó sổ xuống, hoặc nếu không thì bạn giữ nguyên cũng là một cái cách, được chưa? Nhưng để muốn có chữ Danisan này nó phát sáng hay không thì mình có nhiều yếu tố. Một là mình sẽ giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn cho chính cái hình đó. Sau khi đã có hình vùng chọn là cái hình quay trở lại vùng chọn rồi thì bạn phải làm cho nó xung quanh nó phát sáng. Mà phát sáng bằng cách nào? Đây thì nó có những cái cách phát sáng như sau. Thứ nhất là bạn lập ra một layer mới nha, có vùng chọn thì có layer mới. Sau khi có layer mới xong thì bạn sẽ đổ cho tôi một cái màu, đó là màu sáng trưng như này, hoặc là màu hơi be vàng nha, để nó phù hợp với cái màu tông màu chúng ta, đổ màu thôi. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình này của tôi đang đồ rất là giống cái logo của chúng ta, thì chúng ta sẽ làm nhòe thôi. Filter, chọn vào blur và chúng ta chọn vào Gaussian blur, làm nhòe đây, làm nhòe như này này. Đó. Và sau khi làm nhòe xong nha thì bạn sẽ cho xuống dưới thôi, cho xuống dưới thì cái logo của chúng ta nó sẽ là như trước sau này. Đấy, các bạn có nhìn thấy nó phát sáng chưa? Và nó sẽ được hiển thị tốt ở chỗ đây, được không ạ? Alo. Vâng. Rồi, bây giờ bạn có thể được quyền là Ctrl G lần thứ hai nữa thì nên tự khắc cái chỗ đấy của chúng ta cũng rõ hơn, đúng không? Các bạn hiểu cái này chưa? Dạ. Rồi, tiếp theo nữa là các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó sẽ có những cái biểu tượng như sau là Ctrl O. Tôi lại tiếp tục chọn cho các bạn những cái yếu tố khác, ví dụ như là cái background. Và các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó sẽ có những cái chấm như này, thì làm một cách nào? Thì ở trong cái phần hòa trộn của thằng cái này có thể dạy trong Photoshop, nó có cái hòa trộn theo kiểu như vậy, nó rất là hay cho các bạn. Đây, tôi sẽ làm cho các bạn xem một cách như sau, là tôi sẽ vẽ một cái biểu tượng ở phần phía trên. Các bạn có nhìn thấy phần phía trên tôi chưa? Alo. Dạ, thấy. Rồi, bây giờ thì tôi sẽ lập ra một layer mới cho các bạn và tôi đổ một cái màu cho các bạn. Đây, đổ một cái màu như thế này. Các bạn có nhìn thấy cái màu của tôi chưa? Có thấy. Và lúc này chúng ta sẽ dùng cái công cụ M và tôi quét qua phần phía dưới này và tôi dùng công cụ Shift F6 nằm lên vùng chọn xong thì vẽ. Tất nhiên là 150 để tôi xóa đi rồi thì nó sẽ chuyển lên vào nền. Các bạn có thấy nó chuyển lên vào nền chưa? Dạ. Ok, và lúc này thì chúng ta có thể chọn xuống dưới như này và chọn là Shift F6 lại làm vùng tròn. Tôi sẽ đặt vào khoảng 80% và tôi xóa nhỉ. Thì các bạn có thấy là cái miếng này của tôi nó sẽ được nhả không? Dạ, thấy. Ok. Và lúc này trong cái vấn đề hòa trộn của chúng ta nó có một thuộc tính rất hay là dưới normal chính là phần này. Có nhìn phần này không? Có. Ok, hiểu phần này chưa? Dạ thôi ạ. Và tất nhiên là cái này muốn tạo ra một tính chất vàng thì các bạn biết rồi, để muốn trở thành vàng cực kỳ đơn giản. Chúng ta chỉ việc là cho cái ảnh chui vào thôi, đúng không? Dạ đúng ạ. Đúng chưa? Còn nếu có nhiều bạn là bạn là thôi em cũng không cần phải chọn với cái ảnh đấy đâu, em muốn chọn như thế này thì có được không? Thì các bạn nhớ một điều rằng để muốn có cái này được thì chúng ta phải xóa qua những cái phần đầu của đối tượng. Đây ạ. Phần này của chúng ta thì chúng ta sẽ phải làm cách nào? Lập ra một layer mới. Chúng ta chọn vào cả hai đối tượng này và ép lại. Có nghĩa là khi ép lại thì nó mất hiệu ứng và nó giống như một đối tượng thường mình lại, nhưng lại được cái chấm này của các bạn. Các bạn ấn vào Ctrl E giúp tôi. Nhìn thấy không? Bây giờ thì không còn là hòa trộn nữa rồi, normal này. Nhìn thấy chưa? Ok, và lúc này sau khi đã làm xong thì bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái hiệu ứng, đó là mặt này. Và những cái chỗ này mà bạn muốn mất đi thì chắc chắn phải dùng công cụ bút. Bút này phải là màu gì? Nào? Mất đi. Rồi, cảm ơn em, màu đen.
Và tất nhiên đây là opacity 100% và tôi tô đến đâu thì hình nó sẽ mất đến đấy. Các bạn có thấy cái này của tôi chưa? Alo. Dạ. Đấy, nói chung là chúng ta hiểu thì chúng ta sẽ xử lý theo cách như này. Và tất nhiên cái sự đồng bộ nó có tính chất của các bạn. Và bây giờ bạn muốn cái này nó là màu vàng, đúng không? Thì bạn phải có một cái lớp màu vàng để phủ lên nó. Thì người ta có cách nào để chọn một cái màu vàng, được không ạ? Thì đây là một màu trắng. Các bạn có thể chọn một cái màu vàng giống như thế này ở dưới đây. Và tôi đổ một cái màu cho các bạn đây ạ. Đổ màu lên, đổ màu trên nó là phải lập ra một layer mới, rồi đổ màu bằng Andente, đúng không? Và sau khi chọn Andente thì các bạn có phải là chui vào cái thằng này được không ạ? Thì cái khung của thằng này là những cái chấm chấm này, các bạn có nhìn chấm chấm không? Dạ thấy. Vậy thì tôi cho vào chui vào trong thì có phải chọn vào Ctrl Alt G không em? Alo? Dạ vâng. Vậy thì cái này nếu mà nó là một cái miếng như này thì lại không đạt yêu cầu, bởi vì nó sẽ bị không phải là màu vàng. Thì chúng ta có thể chọn lựa là Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn lựa cái gì? Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là UE. Sau đó chúng ta sẽ chọn vào phần Photoshop thư viện ảnh. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn vào đâu? Đấy. Chúng ta chọn vào G. Sau đó thì chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn vào giày nam chẳng hạn như này. Thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là một cái miếng màu vàng. Các bạn có thể lên trên mạng kiếm một cái miếng màu vàng này cho tôi. Ctrl E chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế. Thì các bạn ấn vào Ctrl V giúp tôi. Thì có phải nó trên cái chấm chấm đấy không ạ? Alo? Dạ. Và lúc này thì các bạn sẽ làm một cái thao tác thôi. Chúng ta sẽ thu nhỏ cái hình này lại làm sao cho phù hợp. Và sau khi làm xong thì chúng ta chọn vào Ctrl Alt G thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái chấm của chúng ta. Tất nhiên nó sẽ bị đậm nhạt theo cái hình của các bạn. Các bạn hiểu cái này chưa? Alo? Và nếu mà cái này có nữa thì các bạn thử chọn vào color cho tôi thử xem được không? Đấy nhá. Vậy thì nếu không hợp thì bạn có thể bỏ qua cho tôi. Thì tất nhiên nó vẫn va được cái tính chất của chúng ta được, đúng không ạ? Ok, xong. Đấy nhá. Vậy thì cái phần chấm chấm tôi đã làm xong cho các bạn về cái thiết kế hình của chúng ta. Bước số 2 là bây giờ chúng ta sẽ chọn vào đường cong của nó là theo kiểu dạng lượn sóng như thế này. Tại sao tôi lại đi theo cái lượn sóng như này? Bởi vì tôi đi theo cái đường pen của cái chữ Danisa. Các bạn có nhìn thấy chữ Danisa này của tôi không ạ? Có nhìn thấy. Ok, vậy thì đây là theo tính chất nhận diện thương hiệu thì tôi có thể chọn như này và tôi sẽ bẻ cong như này. Nhưng trước khi đưa lên đường pen đấy tôi chọn vào sáp. Tại sao tôi chọn sáp? Bởi vì cái sáp này vẽ ra đến đâu thì cái khung của chúng ta vẫn có thể điều chỉnh được. Ví dụ tôi tích vào đây một điểm, tôi sẽ bẻ cong theo chiều đường cong thì tôi tích vào đây. Đừng có chạm mép tận tít trên đây mà hãy chọn 1/3 của đối tượng hình, chúng ta sẽ chọn vào đây. Đúng không ạ? Và lúc này tôi sẽ vẽ cong theo, giữ phím Ctrl tôi bẻ cong ở đây và tôi sẽ bẻ cong như này, đúng không? Nhìn thấy chưa? Ok, chúng ta sẽ kéo lui lại một tẹo nữa, bẻ cong lên. Tôi sẽ bẻ cong như này. Đó, các bạn có nhìn thấy cái này của tôi không ạ? Dạ thấy. Ok, và lúc này tôi sẽ đi thẳng vấn đề lên từ đây đến đây. Hay là có nhiều bạn chỉ đến đây thôi vẽ cong xuống đây có được không? Ok, nhưng có nhiều bạn này vẽ cong để tôi tạo sự thoáng đãng nha. Đây là một cái hình của tôi. Ok, bạn nhìn cái hình này chưa? Với một cái hình như này, tại vì vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn là mình có thể chọn ra là một cái gradient được không? Thì đây, chúng ta có thể chọn về pen. Được không ạ? Nào, chúng ta chọn về pen. Và trong phần pen này của các bạn thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi có thể chọn vào biểu tượng màu vàng được không? Thì các bạn nhìn lên tôi tích vào đây. Tôi sẽ chọn một cái màu, tích nút vào đây, chọn một cái màu vàng như thế này. Đó, sau đó thì tôi sẽ tích vào đây thì tôi sẽ chọn một cái màu vàng nó sáng hơn. Sau đó tôi tích vào điểm này thì tôi sẽ chọn nó sang này. Đó, tôi lại chọn vào đây, tôi lại chọn vào màu vàng. Và tất nhiên là cái này các bạn sẽ tạo ra một cái vàng đồng nhá, nhìn chưa? Rồi ok, thì cái màu này tôi tích nút vào đây và tôi sẽ chọn cho nó một cái vàng sáng hơn. Đấy. Rồi, sau khi tích vào đây giữ phím Alt, chúng ta kéo đây là cái màu vàng sáng của chúng ta. Và tôi sẽ tích vào điểm này, tôi giữ phím Alt, tôi kéo đây là vàng đậm. Được chưa? Ok, và cái điểm này thì tôi không thiết thì tôi có thể làm sao tôi kéo ra ngoài thì cho nó mất. Và cái này cũng tương tự, tôi sẽ giữ phím Alt, tôi kéo sang bên này. Ok, mọi người nhìn thấy tôi tạo chất vàng chưa? Alo? Tôi nhìn thấy. Đấy. Nó rất đơn giản. Và lúc này thì chúng ta có thể được quyền là chọn về không được không? Hiểu cái này chưa? Dạ rồi. Ok, và sau khi tôi chốt xong được cái này thì tôi đã có một cái gradient vàng. Rồi cái vàng này nó phù hợp hay không thì tôi sẽ phải làm một cái thao tác như sau, thì tôi chọn nó xuống dưới cái lớp của cái người. Ctrl Ngọc hướng về tay trái.
Được chưa? Xuống dưới người. Đây. Vậy thì trước khi xuống dưới người thì tôi sẽ nhân bản cái nớp này ra làm 2 cho các bạn nhé. Nhìn này. Đây, tôi sẽ nhân bản cái xếp này làm 2 cho các bạn một căn cho gì. Một cái thì tôi sẽ cho người chui vào, còn một cái thì tí nữa tôi điều chỉnh cho nó xa ra, được không ạ? Các bạn nhìn cái này của tôi chưa ạ? Cái này tôi sẽ để nuôi xuống dưới một tí này. Ok, mọi người hiểu cái này của tôi chưa? Đặt 50% cho các bạn dễ nhìn này. Xong chưa? Dạ. Ok, vậy thì thằng phía trên của tôi thì tôi chỉ việc làm sao mỗi thao tác là chọn vào Ctrl G thì có phải nó chui vào không? Đúng không? Hello? Dạ vâng. Rồi, vậy thì cái phần phía dưới của các bạn sẽ làm sao ở đây? Ví dụ phần phía dưới của chúng ta là thằng này. Và tôi để 100% được không? Và khi mà đã 100% xong thì cái này lại có một cái rất hay cho các bạn, đó là gì? Tôi chuột phải chọn vào biểu tượng set ở phần phía số 1, số 2 này. Đây. Cái này của các bạn thì các bạn chỉ cần chọn vào pen giúp tôi, thì lúc này cái phím Ctrl của chúng ta tích vào đâu thì xuất hiện cánh tay đòn ở đấy. Tôi sẽ cầm điểm này, tôi sẽ điều chỉnh vào đây. Tôi sẽ cầm điểm này, tôi sẽ tích vào đây. Alo. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Có nhìn thấy ạ. Đấy, vậy thì cái vấn đề đẹp hay xấu hay là uốn lượn hay không uốn lượn thì nó vẫn phải là do mình hết, chứ cũng chẳng có ai do ai cả. Đấy, và chúng ta sẽ phải điều chỉnh rất là kỹ nữa cái phần này nha. Đấy, các bạn sẽ nhìn thấy là điểm này, những cái đường này tôi sẽ phải, tại vì nó là những cái dạng mà vẫn có thể điều chỉnh được, chứ còn nếu mà bạn dùng pen kia thì bạn không điều chỉnh được như này đâu. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Dạ. Alo, rồi. Tiếp theo. Và chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong. Chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong. Đấy, chúng ta sẽ đẩy cái này lên đây một tí. Rồi chúng ta sẽ đẩy vào cái này một tí. Đấy, và tất nhiên là kể cả là sau khi làm xong đây bạn sẽ có thể dứt lệnh. Và cái này của các bạn thì bạn sẽ nhìn thấy là cái đối tượng này, người của tôi làm đây thì tôi có thể chọn đây này, pen này. Tôi có thể làm sao tôi sẽ tích vào đây để tôi lại điều chỉnh lại cái thằng này. Pen của tôi thì sẽ xoay như này được không? Được chưa? Và cái này của tôi thì nó sẽ làm sao nó có thể chạy ra đây. Đấy, một đường cong thì bây giờ các bạn sẽ tích vào đây, giữ phím Ctrl đặng cái vẽ cong đây cho tôi, và tất nhiên chúng ta sẽ phải điều chỉnh rất là kỹ. Ok. Lớp mình để ý xong phần này chưa nhỉ? Dạ rồi. Đó, rồi phóng to. Các bạn sẽ nhớ một điều rằng là càng phóng to thì bao nhiêu thì các bạn sẽ làm nó càng kỹ bấy nhiêu thôi nha. Nó sẽ giúp ích cho chúng ta là làm những cái thiết kế nó chuyên nghiệp hơn. Rồi, vậy thì sau khi mà tôi đã chọn xong một cái đường pen như thế này rồi, đúng không ạ? Thì các bạn sẽ có hai sự lựa chọn là bây giờ bạn muốn tạo ra nhân bản thì vẫn có thể được. Ví dụ cái hình này, các bạn thấy không ạ? Nếu tôi nhân bản lên một đối tượng nữa thì ngay tức nó sẽ làm sao? Ctrl G. Thì cái đối tượng này tôi được quyền là tạo ra một cái phía dưới là đây hai copy chính là này. Tôi sẽ cầm tôi kéo ra ngoài cho các bạn nhìn thấy ạ. Tôi cho lên trên tất cả được không ạ? Các bạn có nhìn thấy cho lên trên tất cả chưa ạ? Alo? Có thấy ạ. Thì cái này của các bạn nhé, bạn nhớ cho tôi là khi chọn về pen thì cái pen này nó là thuộc tính là ví dụ tôi muốn làm mất màu được không ạ? Nào các bạn nhìn thấy chưa? Ấn vào đây thì có phải mất màu không? Thì lúc này tôi sang viền. Các bạn nhìn tôi sang viền tôi ấn vào gradient. Thì tôi muốn điều chỉnh cái này nó là cái màu của tôi là đang là số 10. Tôi có thể điều chỉnh số 2 được không? Nhìn chưa? Và lúc này tôi được quyền làm sao? Tôi sẽ chọn một cái gradient của tôi vừa rồi tôi có thể lựa chọn đó là gì? Tôi tích đúp vào đây. Tôi sẽ chọn vào màu chỗ này. Tôi tích đúp vào đây. Ok. Tôi tích đúp vào đây. Tôi sẽ chọn vào màu chỗ nào? Tôi tích đúp vào đây và tôi sẽ chọn vào màu chỗ này là màu đậm. Và sau khi tôi đã có màu sáng màu đậm xong thì các bạn sẽ giữ phím man, bạn kéo ở đây, giữ phím man, kéo vào đây rồi. Phím man kéo vào đây. Đúng chưa? Là có những cái màu thì các bạn không thích nữa thì bạn có thể bỏ đi. Và cái này thì tôi sẽ giữ phím man, tôi kéo sau này. Đó. Và sau khi đã làm xong thì bạn sẽ nhìn thấy là cái đường viền của tôi sao? Nào. Không to. Bạn có nhìn thấy đường viền tôi không ạ? Alo? Nhìn thấy ạ. Và cái đường viền này nó rất hay chỗ này, các bạn có thể thực hiện tất cả những tiêu chí về trang trí của chúng ta bằng giữ phím man, và chúng ta sẽ lại giữ phím man, chúng ta kéo lên như thế này. Đấy, các bạn có nhìn thấy tôi kéo ra hình như này chưa? Rồi. Ok. Và sau khi mà cái pen của chúng ta thì chúng ta lại chọn vào pen và chúng ta giữ phím Ctrl, chúng ta tích vào đây một điểm và chúng ta lại bám sát cái này để điều chỉnh lại, và cái này tôi sẽ điều chỉnh lại như này.
Đấy, mình làm thì mình xác định nó là cái hồ sơ xin việc thì chắc chắn phải làm kỹ, chứ chả có ai không làm kỹ cả. Giữ phím Ctrl kéo lên đây. Đấy, nó có đoạn thắt được to đoạn nhỏ này để cho nó đẹp, được chưa? Rồi sau khi đã có một cái xong thì bạn có thể là có hai cái về đường viền, và cái đường viền này bạn được quyền dùng hòa trộn cho tôi là làm sáng ảnh, và bạn có thể giảm cái opacity đi hoặc phiên là 50 này. Các bạn có nhìn thấy cái đường viền này của tôi chưa? Và có thể chỉnh nuôi xuống nuôi dưới một tí này. V. Đó, và sang trái sang phải một tí. Đó. Ok. Xong con này chưa nhỉ? Dạ rồi. Rồi tiếp theo nhá, bây giờ là đến đoạn nhấn nhé này. Bạn sẽ nhìn thấy đây là tấm ảnh của tôi. Và cái tấm ảnh này tôi sẽ bắt buộc là tôi sẽ phải dùng một cái y ngắn và tôi chọn một cái màu nâu đậm như này ở trong cái phần quần áo cô gái. Để tôi lập ra một layer mới trên cái hình này, và tôi cho cái layer này chui vào cùng với lớp ảnh của cô gái. Để làm gì? Tôi dùng bút B và tôi chọn vào cái lượng follow rơi tầm 10. Và lúc này bạn tô này. Nhìn chưa? Các bạn có thấy là tôi tô chưa? Alo. Có như đấy. Và tô này để làm gì? Em biết tô này để làm gì không? Nào, chúng ta tô về để làm gì ạ? Đấy, các bạn có thấy không? Tôi tô nha. Đây, tôi tô dìm thẳng cái này xuống cho các bạn xem. Đây nó đang ở bên ngoài nhá. Các bạn có nhìn thấy tôi đang ở chọn bên ngoài không? Tôi chưa cho chui vào nhá. Nhưng mà khi mà tôi nâng đủ độ đậm này lên thì có phải là cái sản phẩm tôi sẽ rõ hơn không ạ? Nhìn thấy quần áo cô gái sẽ đậm chưa? Chỗ này tôi sẽ cho nó đậm lại này. Ok, và chỗ này tôi cho đậm lại một tí này, tôi nhấn nhé này. Đấy, tôi sẽ chọn vào cái người này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Nào, xem trước nhá. Đấy, thì các bạn sẽ thấy trước và sau này. Nhìn thấy không? Nó sẽ tập trung vào phần bánh không các bạn? Alo. Dạ vâng. Rồi đấy, thì cái việc thiết kế là chúng ta phải làm từng bước một. Ok, chúng ta cứ tập trung rồi xử lý những cái công đoạn nó nhỏ nhỏ như thế này. Đấy, và sau khi chọn như này thì bạn sẽ chui vào bằng lệnh gì? Ctrl Alt G. Thấy chui vào trong chưa? Alo. Dạ, đã chui vào rồi. Và tiếp theo nữa là các bạn có thể chọn lựa một cái giải pháp nữa là bạn có thể giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn số đối tượng. Đây à, các bạn có nhìn thấy quay trở lại vùng chọn đối tượng chưa? Dạ rồi. Alo. Và lúc này thì các bạn nhớ cho tôi ở đây có hai giải pháp là ví dụ cái này tôi lập ra một layer mới và tôi lại đổ màu ở phía trên cho các bạn, thì tôi sẽ chọn một cái màu như thế này, y ngắn tôi đổ màu nhé. Các bạn có thấy là màu nó đậm không? Nó che phủ hết mà. Đúng chưa? Dạ. Ok, thì lúc này tôi hỏi bạn nhé, nếu tôi chọn multi thì có phải nó sẽ đậm màu như này không? Multi này có phải đậm như này không? Chỗ này nó đậm như này không ạ? Alo? Dạ đúng. Vậy thì bây giờ tôi hỏi bạn nhé, tôi lại dùng pen tôi lại tích vào đây. Tại vì là tôi đang một lớp này, cho chui vào được không ạ? Cho chui được. Ok, Ctrl Alt G. Được chưa? Chui vào chưa? Và đây nó là một cái miếng hình mà. Vậy thì tôi chỉ muốn là đậm từ chỗ này thôi, còn nên chỗ này nó biến mất thì sao? Thì tôi có thể chọn là pen, tôi sẽ chơi trò như sau là cho pen dạng path. Tôi tích vào đây một điểm, tôi sẽ bẻ cong theo chiều đường cong một điểm. Tôi sẽ uốn theo kiểu chiều như thế này. Giữ phím Ctrl và giữ phím Ctrl kéo như này. Đấy, thì tôi sẽ cầm đây, tôi vẽ vòng như này được không em? Alo? Và chúng ta vẽ như này và chúng ta xóa phía trên được không em? Em chân và xóa như này được không ạ? Thấy xóa được không? Xóa này bị cứng. Ok, vậy thì đấy, vậy thì câu chuyện chúng ta là phải dùng Shift F6, chúng ta sẽ, đây là tư duy của việc đi làm, tư duy của những cái việc mà chúng ta đang triển khai như này, thì chúng ta chọn 60%. Có nhiều bạn hỏi tôi là độ làm mềm bao nhiêu thì là phù hợp, thì thực ra nói thật với các bạn, mỗi người đều có một sự trải nghiệm, và cách trải nghiệm nó phải là đi qua đâu? Phải đi qua thực hành. Thực hành chúng ta đúng và sai. Sai thì chúng có phải làm lại không ạ? Nào các bạn có thấy là sai phải làm lại không ạ? Dạ đúng. Mà làm lại thì có phải là chúng ta thay đổi thông số khác mà nó hợp lý hơn, thì có phải chúng ta rút được kinh nghiệm của bản thân không ạ? Dạ đúng rồi. Đúng không? Vậy nên là thầy mới nói với em là tại sao thầy không nói về cái chuyện là em phải để thông số là 50, em phải để thông số 60, 70, mà thầy chỉ nói là cái vùng chọn to thì mình sẽ chọn vào cái độ làm mềm lớn, còn vùng chọn nhỏ thì mình sẽ chọn vùng làm mềm nhỏ hơn. Chứ còn thầy không nói cứng một cái thông số nào, bởi vì mỗi một cái thông số nên là có tùy thuộc độ đẹp khác nhau. Và cũng có thể là cái độ đẹp này thì phù hợp với thầy xóa này, em nhìn đi xóa chưa? Dạ. Ok, và xóa thêm lần nữa thì như này nó sẽ được như này. Rồi em có thấy nó hợp lý không?
Em thấy nó nhấn mạnh được cái phần hình chính chưa? Dạ rồi ạ. Ok. Nhấn mạnh. Rồi phóng to một tí. Và lúc này thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ chuột phải thẳng trực tiếp vào đây. Và chuột phải thẳng trực tiếp vào đây. Và cho lên trên tất cả, ông này sẽ lên trên tất cả, thì nó trên đè cái này. Có đúng không? Alo? Dạ. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ đi đến tiếp theo một cái phần nữa, thì các bạn có hai sự lựa chọn. Ví dụ cái hình của chúng ta đã làm xong và đã rất là kỹ rồi, đúng không ạ? Rồi tiếp theo là cái này của các bạn sẽ để ý cho tôi, là tôi sẽ ấn vào Ctrl O. Có rất nhiều sự lựa chọn nhá, rất nhiều sự lựa chọn nhá. Nào, cái này các bạn có thể tích vào cho tôi, có thể tự tạo đây ạ. Nào, Ctrl S lại để nhớ lại nào, lưu lại. Và cái file này thì tôi sẽ để ở dạng ổ D. Tôi sẽ chọn vào tư liệu đồ họa. Đấy, nhiều lúc làm một cái file này, nhưng mà qua cái file này, qua cái bài này tôi muốn hướng dẫn cho các bạn là làm thế nào để ra một cái sản phẩm. Và chúng ta phải có tư duy về chính phụ. Chính phụ là như nào? Chính phụ là những cái cách thì chúng ta đặt to nhỏ, nhưng ngoài ra là phải xử lý về mặt là chỗ nào dìm đi, chỗ nào không dìm đi. Có đúng không các bạn? Alo? Dạ đúng ạ. Đây nhá, cái vừa rồi là có phải tôi phải tô. Các bạn có thấy phải tô ở dưới phần chỗ dưới này thì nó nhấn mạnh được cái phần sản phẩm của các bạn lên, thì các bạn có thấy hợp lý chưa? Rồi tiếp theo này. Ở đây thì nó sẽ có giá trị cho các bạn là một là dùng thư viện, hai là mình có thể tự làm được ra một cái phiên bản là những cái ánh sáng chiếu từ trái qua phải vào. Thì để muốn ánh sáng chiếu từ phải qua vào thì các bạn sẽ nhìn này, một là Ctrl O. Và chúng ta chọn vào OE và chúng ta chọn vào thư viện ảnh, và chúng ta sẽ chọn vào một cái background, và sau đó thì tôi chọn vào texture. Thì cái này nó đã có sẵn rồi. Ví dụ như là dòng này thì có sẵn thì tôi chả nói, đúng không? Ctrl E, Ctrl C, bởi vì nó là tông màu vàng thì sử dụng rất dễ. Và hôm trước tôi cũng có dạy về tiêu chí là cái gì nhỉ, hòa trộn, rồi thì các bạn chỉ sổ xuống và chọn vào hòa trộn thôi. Ví dụ các bạn chọn vào hòa trộn làm sáng ảnh. Mọi người có nhìn thấy cái làm sáng ảnh chúng ta sẽ được cái này không ạ? Dạ, có nhỉ. Được chưa? Rồi nhá, đấy là một kiểu. Còn cách thứ hai là các bạn có thể tự làm bằng thì nó sẽ làm cái gì? Ví dụ cái thư viện thứ hai là Ctrl O. Và Ctrl O xong thì các bạn sổ số xuống cho tôi. Thì cái này chúng ta cũng được hay, tôi đã copy cho mọi người rồi, đó là cái miếng màu đen đây, làm tia mặt trời đấy. Ctrl A, Ctrl C, và sau đó thì sang file thiết kế của các bạn. Đây, những cái này thì tôi sẽ bỏ đi. Đấy, mở nhiều file như này không phải là tốt đâu nhá. Được chưa? Tôi sẽ tắt bỏ cái này đi, và tôi sẽ tắt bỏ cái này đi. Tôi chọn sang đây Ctrl V. Và tất nhiên là sau khi Ctrl V như này thì bạn sẽ ấn vào Ctrl T và cho tôi vào giữ phím gì, kéo sang đây, giữ shift kéo này. Và sau khi giữ shift kéo sang đây xong thì bạn hòa trộn cho tôi làm sáng ảnh. Các bạn có nhìn thấy sáng ảnh như này chưa? Đấy nhá. Có. Thì người ta có rất nhiều kiểu, được không? Ok, tôi bỏ qua cái này, được chưa? Rồi tạm thời thì chúng ta đấy nhá, tí là chúng ta sẽ nhấn nhá cái đi sau cũng được. Được rồi. Bây giờ thì tôi sẽ dạy cho các bạn là cái chiêu thức là làm cho tấm ảnh này của chúng ta nó sắc nét đi. Sắc nét nghĩa là sao? Thì các bạn sẽ nhìn này, cái tấm ảnh mà muốn sắc nét thì phải làm một cái thao tác là Ctrl G nha. Hay là cái gì? Các bạn biết cái lệnh mà chúng ta chọn vào Ctrl G thì cái ảnh lại chui ra này, lại chọn vào Ctrl G thì lại chui vào. Các bạn có nhìn thấy chưa? Alo, nhìn thấy có hai cái ảnh không? Rồi ạ. Thì cái ảnh này các bạn, đầu tiên là tôi vừa dạy cho các bạn là làm, đầu tiên là làm sáng ảnh, đúng không? Tôi lại ấn vào Ctrl G một lần nữa thì các bạn lại ra ngoài này, tôi lại cho chui vào bằng Ctrl G. Thấy nào, có 3 lớp chưa? Thì lớp này là lớp làm sáng, còn lớp này tôi sẽ chọn multi được như này không? Ok. Các bạn có nhìn thấy cảnh này của tôi chưa? Và bây giờ chúng ta sẽ xem trước và sau đây. Trước và sau của chúng ta là giữ phím Alt vào đây. Thấy chưa? Thì ảnh này nó khá đậm nhưng lại có sắc độ nó khá tốt, thì các bạn sẽ phải giảm tất cả dung lượng này xuống cho tôi khoảng ví dụ 50 phần sáng và tất nhiên là 50 phần tối. Ok. Được chưa? Thì bây giờ chúng ta sẽ xem trước và sau của chúng ta, xem cái ảnh nào nó tốt hơn, giữ phím Alt vào đây. Được chưa? Các bạn sẽ nhìn thấy cái sắc độ của chúng ta nó sẽ thay đổi ở trong cái phần mặt của chúng ta. Và lúc nào các bạn thích cần vườn sáng thì bạn có thể chọn lựa cho tôi, đấy là một cách nữa nha. Nhưng mà chúng ta cũng không cần phải quá đậm lên, bởi vì nếu đậm lên thì cái phần sản phẩm chính trước chúng ta xử lý kiểu gì. Đấy, rồi. Bây giờ sau khi đã làm xong được cái tiêu chí đấy, bây giờ tôi lại tiếp tục đến một cái phần công đoạn nữa là tôi chọn vào thằng dưới, xếp 2. Và tôi giữ phím Ctrl và quay trở lại mình chọn.
Ok, cả nhà mình nhìn thấy cái quay trở lại vùng chọn chưa? Hello. Có nhìn thấy ạ. Rồi bây giờ tôi lại lập ra một layer mới và tôi lại làm mềm vùng chọn. Tôi đổ một cái màu trắng để cho bạn, hay là tôi sẽ chọn một cái màu tên là xanh. Thì cái màu này thì tôi có thể được quyền chọn màu từ đây và tôi sẽ đẩy lên cao một tí, nó sẽ tầm như này. Và tôi đổ màu xanh được không ạ? Antenna. Cả lớp mình nhìn thấy cái phần màu xanh này của tôi chưa? Có nhìn thấy. Và tôi kéo nuôi và tôi sẽ làm nhòe cho nó bằng cách như sao? Bởi vì lúc này tôi sẽ dùng một cái giá trị hòa trộn là giống như biến thành những cái chấm chấm này thì nó lại không biến được, bởi vì lý do là cái này opacity 100%, nhưng cái này các bạn giảm opacity xuống thì bắt đầu nó thành chấm. Hiểu cái này của tôi chưa? Dạ vâng. Ok, vậy tôi để 100% trước, sau đó tôi chọn vào filter, tôi chọn vào blur và tôi chọn vào Gaussian blur thì nhòe ra. Các bạn có nhìn thấy nhòe ra chưa? Nhòe ra đến đâu thì chấm đến đấy này. Anh nhìn thấy nhòe ra trên đâu chấm đến đấy không? Dạ vâng. Và sau khi đã nhòe xong đây xong thì các bạn có thấy là tôi sẽ cho xuống dưới bằng cách tôi chọn vào cam chuông ngọc vuông, thì có phải ở đằng sau nó sẽ có chấm chấm này không? Alo? Dạ đúng rồi. Rồi. Sau khi đã có phần này xong thì tôi sẽ dùng một cái giải pháp như sau là tôi ấn vào Ctrl G. Và cái đối tượng này đang dùng hòa trộn thì tôi muốn làm mất hòa trộn và biến nó thành đối tượng thường, để tôi sẽ nhấn mạnh nhấn sáng bằng cách nào tôi sẽ lập ra một layer mới. Tôi ép cả hai thành một, biến nó làm để làm mất hiệu ứng của cái việc nhá. Nhìn này, hiểu cái đoạn này chưa nhỉ? Alo. Dạ. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl E là ép nó lại. Thì bây giờ nó là đối tượng thường rồi, đây chưa? Và đối tượng dưới thì dùng hiệu ứng này, đối tượng thường này, đối tượng này hiệu ứng này, đối tượng này đối tượng thường mà vẫn có chấm chấm này, nhìn thấy không? Thì đối tượng này chúng ta làm sáng ảnh được không em? Alo. Các bạn có nhìn thấy đối tượng sáng ảnh không? Dạ. Và bây giờ đối tượng sáng ảnh này của tôi được quyền làm sao? Tôi tạo ra một cái mặt nạ. Tại sao tôi lại chọn mặt nạ? Ví dụ như bây giờ tôi xóa cái này được không? Ok, thì tôi tích ở đây một cái mặt nạ cho nó. Và tôi được quyền làm sao? Tôi sẽ vẽ một cái vùng chọn hoặc là dùng một cái bút bê, và bút bê lúc này tôi để 100% cái follow, và cái phần này tôi để 50%. Lúc này tôi sẽ phóng to đầu bút này. Đây. Để làm gì? Để thực hiện thao tác là gì? Tô phần này thì cho nó mờ vào nền, chỗ này sẽ mờ vào nền. Hiểu cái đoạn này của tôi chưa? Có hiểu ạ. Ok, đấy, thì nhất tạo hiệu ứng là do mình thôi. Rồi, hiểu phần đấy rồi thì bây giờ chúng ta cũng lại làm thêm một cái thao tác nữa là cái vật liệu phát sáng của chúng ta như thế nào để cho nó tinh hơn, cho nó tốt hơn. Thì các vật liệu phát sáng của chúng ta nó có rất nhiều yếu tố. Và trong cái phần gradient của các bạn là cái phần pen này, nhìn không? Thì đây là dạng vẽ bằng tay. Nhưng còn loại thứ hai là thư viện. Các bạn có nhìn thấy cái loại thư viện này chưa? Đây thư viện này, thư viện dạng sát này. Bạn vẽ ngang nha. Đấy, thì nó cũng tạo ra một cái miếng màu cho các bạn lựa chọn nha. Đây, sát là dạng màu đấy. Và cái này thì tôi sẽ cho lên trên tất cả cho mọi người nhìn. Đấy, nhìn thấy chưa? Đấy. Thì sau này những cái này các bạn có thể uốn được theo kiểu bình thường, nhưng chúng ta sẽ tạm thời chúng ta vẽ tay trước đã. Nào, bây giờ thì các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi. Cái biểu tượng này hình của chúng ta có hai sự lựa chọn. Nếu chúng ta vẽ một cái nền đó là màu vàng, là tôi vẽ đầu tiên là một cái hình, tôi sẽ chọn vào một cái, lập ra một layer mới và tôi chọn một cái bút bê, và cái bút bê lúc này thì tôi sẽ chọn màu trắng tinh. Lớp mình nhìn cái đoạn này chưa? Và tôi đặt là 100 nhá. Nào, tích vào đây này. Bạn có hai sự lựa chọn. Một là nếu mà bạn chọn màu vàng, y ngắn chỉ vào đây, lấy cái màu vàng đậm vào đây, vàng đậm nhất của chúng ta vào đây, thì lúc này chúng ta tích một phát vào đây, được chưa? B này. Sau đó thì bạn sẽ chọn vào đây cho tôi là cái màu vàng nó nhạt hơn này, thu nhỏ đầu bút nào. Và tiếp theo là bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu nó sáng như thế này, thu nhỏ đầu bút lại lần nữa. Đấy, thì cái này khi mà làm xong thì bạn chỉ việc ấn vào Ctrl T và giữ Shift này, các bạn kéo nha. Các bạn có thấy là cái này nó sẽ tạo ra những cái đường viền cho chúng ta được không ạ? Alo. Dạ. Đây nhá. Và cái này thì các bạn có thể thoải mái thôi. Ví dụ như chúng ta ấn Enter như này và chúng ta bẻ cong theo chiều đường cong thì cái này nó có là warp mà. Và chúng ta sẽ có một cái lệnh là bẻ cong lên trên này. Đúng không? Đây nhá, Enter nhá. Rồi Ctrl Z lại, Ctrl T này, kéo bẹt xuống này.
kéo ngang sang này, rồi shift kéo bẹt xuống này, enter này. Dứt lệnh. Bây giờ thì ấn vào Ctrl T thì bắt đầu chọn vào quát. Thì bây giờ bạn sẽ chọn cho tôi bẻ cong lên phía trên. Ok, các bạn có nhìn cái đoạn này của tôi chưa? Và sau khi bẻ cong xong thì bạn ấn chữ V cho tôi, thì lúc này tôi ấn vào Ctrl T và chúng ta sẽ thu nhỏ lại những cái như thế này. Đấy, có nhiều người khi làm thì chúng ta sẽ phải rất là kỹ, chúng ta có thể kéo giữ shift và bẹt xuống như này và vẽ đằng sau. Đấy, chúng ta sẽ vẽ như này. Và tất cả những cái này thì khi bạn xong thì bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái hòa trộn làm sáng ảnh thôi, thì tự khắc nó sẽ sáng trưng lên so với cái bình thường này. Nhìn chưa? Và chúng ta có thể nhấn nhé lại đằng sau ở vị trí như nào đó. Ví dụ cái này các bạn có thể ấn Ctrl T và kéo bẹt xuống như này, và để chúng ta sẽ chạy theo cái nét này của chúng ta. Đó. Và sau khi đã làm xong thì chúng ta có thể copy xuống thứ hai và Ctrl T tiếp theo một lần nữa, thì chúng ta sẽ xoay này. Được chưa? Và tất cả những cái này thì các bạn sẽ chọn chuột phải cho tôi cái thằng này là 1, chuột phải chọn thằng này là 2, chuột phải thằng này 3 cho đến trên tất cả. Hình của chúng ta nó sẽ có đường chuyển động như vậy. Và lúc này thì cái hình này của các bạn là đang là chọn vào đây hay là chúng ta sẽ chuột phải. Tại vì text mà chúng ta đặt giữa thì nó sẽ như này. Và lúc này thì chúng ta sẽ chọn vào đối tượng 1, chúng ta chọn vào đối tượng 2 và chúng ta ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại. Okay. Đấy. Hoặc là các bạn sẽ chọn một cái bánh như này cho tôi to đủ độ như này, thì cái bánh bên này thì chúng ta sẽ đặt này, tránh trường hợp đừng đặt sát quá vào thì nó sẽ không được đẹp lắm, thì các bạn có thể chọn này. Sắp xếp rất là quan trọng nên là chúng ta sẽ phải đặt thử một vài phương án. Rồi, sau khi đã làm xong được cái tiêu chí rồi thì bây giờ chúng ta sẽ đi đến một cái phần nữa. Những cái đường chuyển động của các bạn mà muốn sáng hơn thì đây, cái lệnh xếp này chính là cái này. Bạn có thể làm cho một đối tượng của chúng ta làm cho chui vào trong và bạn tích đoạn nào thì nó sẽ sáng ở đấy cho tôi. Thì đoạn này để ý nhé, đoạn này quan trọng này. Và nó có một cái lệnh hòa trộn tiếp theo là lệnh hòa trộn phát sáng. Bạn lập ra một layer mới giúp tôi, và layer này là layer 0 và cho chui vào cái miếng layer phía dưới là layer xếp 2. Đây, xếp 2 của chúng ta là thằng này đấy. Các bạn có nhìn thằng này không ạ? Alo? Và tôi sẽ gõ cái này tên là phát sáng. Và tôi cho chui vào bằng Ctrl G. Thì trước khi chui vào và bắt đầu dùng lệnh mút thì tôi sẽ phải sử dụng chuột phải chọn vào Blending Option. Trong phần Blending Option này thì các bạn sẽ chọn cho tôi là Transparency Shape Layer và chọn thuộc tính là Color. Color đó, đây ạ, phát sáng đấy, làm sáng nhưng mà lại rực màu. Thì chọn cái để tạo ra chất liệu vàng đấy. Rồi, ok. Lúc này thì các bạn chỉ cần chọn bút B giúp tôi thôi. Bút B lúc này bạn tích vào đâu thì tự khắc nó sáng. Nhìn thấy chỗ sáng này của tôi chưa? Alo? Dạ, có nhìn thấy. Được chưa? Chọn vào đây một tí. Rồi, chúng ta chọn vào đây một tí. Được chưa? Vậy thì trong cái phần này ở dưới đây thì tôi có thể cho cái đầu bút nó to lên để tôi xạo. Tôi sẽ kéo nhỉ. Cho nó đầu bút to này. Cho nó đầu bút to này. Và cái opacity tôi sẽ cho ít thôi. Tôi thích vào đây. Đấy, các bạn nhìn nhá. Thích vào đây một lần nhá. Nhìn này. Để cho cái... Sau đó tôi sẽ cho đầu bút này nhỏ lại một tí. Đây, giữa đây tôi tích vào đây thì nó phải tích nhiều lần thì nó phải nó sẽ sáng ạ. Nhìn thấy chưa? Alo. Và lúc này chúng ta sẽ kéo ở đây là chúng ta sẽ có một tí sáng nữa cho nào. Đây, nhưng trước khi cho nhỏ lại thì tôi sẽ kéo đây và tôi lại cho đầu bút nó to lên. Đây, cái cuối cùng thì để chúng ta nhấn nhé thôi nha. Tôi sẽ kéo đây, cho thu nhỏ lại tí, tôi sẽ kéo đây. Đó. Các bạn có thấy là những cái đường bằng vàng của chúng ta trông nó cũng sẽ bắt sáng hơn rất là nhiều. Rồi, bây giờ thì đến cái công đoạn tiếp theo nữa của cái hình này của các bạn thì có hai cách để lựa chọn. Một là bạn sẽ cho cái phần dưới này của chúng ta là màu xanh. Cái màu xanh này của chúng ta sáng lên 1 độ thì có được không? Sáng lên để làm sao nó sẽ làm ra tối xung quanh được không ạ? Đấy nhá, các bạn nhìn chưa? Đấy, vậy thì làm thế nào được ra được cái điều đấy? Chuột phải chọn đây, chuột phải chọn đây, kéo luôn nào. Nuôi ra đây một tẹo nữa này. Đây, để cho nó dàn đều này, đẩy lên trên một tí hay đẩy như này cho phù hợp. Nuôi trong. Rồi, bây giờ thì các bạn để ý cho tôi cái này. Lúc này tất cả những cái tiêu chí của các bạn thì các bạn có thể vẽ cho tôi một cái hình tròn. Có nhiều lúc là chúng ta vẽ những cái chấm tròn, những cái bánh hoặc cái gì đó, hoặc là những cái chấm lăn tăn chỗ này thì cái này rất là dễ thôi.
lập ra một layer mới. Sau đó thì bạn sẽ tô đầu tiên là một cái màu vàng đậm này, y ngắn chỉ vào đây, B bạn tô vào đây 100 luôn, được chưa? Sau khi có 100% xong thì bạn thu nhỏ đầu bút lại, giữ phím này, bạn thu nhỏ đầu bút lại, hoặc là giữ phím Ban kéo đuôi chuột sang trái để nhỏ lại như này. Bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu nó sáng hơn thì bạn sẽ tô phần phía dưới như này. Đấy, nó rất là đơn giản như này. Và sau đó thì các bạn sẽ tô sáng phía trên như này, là cái tự nhiên chúng ta sẽ tạo ra những cái quả bóng theo kiểu như này. Đó, đấy nhá. Đấy là một cách. Còn nếu không thì bạn có thể tự lựa chọn đây, ví dụ những cái này để chúng ta có thể thu nhỏ lại để làm những cái hạt của chúng ta để trang trí. Còn nếu không thì chúng ta không cần giữ nữa thì chúng ta bỏ qua cái này, được chưa? Rồi tiếp theo phần thứ hai nữa là tất cả những đối tượng này thì bạn đã ưng ý rồi, thì tôi khuyên các bạn là trước tiên layer 5 của chúng ta là cái này, thì tôi sẽ lập ra một layer mới và tôi sẽ ép nó lại thành một bằng Ctrl E. Ctrl E là ép lại, lập ra một layer mới, tạo layer mới để làm mất hiệu ứng của mặt này. Ctrl E đây, và bắt đầu thực hiện thao tác là đổ bóng. Theo thông lệ đổ bóng thì người ta sẽ làm một cách nào? Người ta sẽ chọn vào đây cho tôi nhé. Các bạn nhìn này, tôi ấn vào Ctrl T, tôi giữ phím Ctrl này, tôi sẽ đẩy đối tượng lên cho chéo chéo nha. Các bạn có thấy nó sẽ song song với cái chiều của cái cạnh này không ạ? Alo, alo. Hiểu cái phần mà tôi đang làm chưa? Dạ có hiểu. Ok. Và lúc này sau khi enter xong thì các bạn đã có được rồi. Thì bây giờ thì chúng ta mới chơi trò nhân bản là Ctrl G. Và sau khi Ctrl G xong thì bạn ấn vào Ctrl T giúp tôi để kéo từ trên xuống dưới. Đấy, thì câu chuyện là của chúng ta là câu trước thì chúng ta đã làm auto thôi. Bây giờ thì chúng ta sẽ làm nào? Chúng ta chọn vào biểu tượng là edit và chúng ta chọn vào Puppet Warp. Đây ạ, cái warp của chúng ta là cái gì? Ấn vào đây một cái. Thì khi mà chọn vào đây xong thì tôi sẽ vẽ một biểu tượng như này. Theo đúng cái trục xương sống mà tôi sẽ vẽ biểu tượng bên này. Và sau khi tôi vẽ xong thì tôi giữ phím Ctrl tôi kéo đây để cho nó rộng đúng bằng cái quai. Và những biểu tượng này tôi sẽ chọn vào đúng cái vị trí tâm của đối tượng thôi. Chúng ta sẽ cầm kéo đây. Đấy, các bạn nhớ nha, và tốt nhất là nên để rộng ra một tẹo nữa, một tí thôi chứ đừng có nhiều quá nha. Chúng ta sẽ cầm biểu tượng này, chúng ta đặt sát xuống đây một tí, và cái này chúng ta sẽ sát xuống này. Ok, các bạn vận dụng được cái này chưa ạ? Dạ, vận dụng được. Rồi, đấy nha, hôm trước thì chúng ta đã làm cái trò này rồi, bây giờ thì chúng ta chỉ việc áp dụng thôi. Tôi sẽ đặt vào thẳng vào trực tiếp vào đây. Rồi, sau khi đã làm xong thì bạn ấn vào chữ Warp giúp tôi. Thì lúc này sau Warp xong thì bạn sẽ cầm đối tượng này, bạn đẩy thẳng trực tiếp lên đây cho tôi để tạo ra bóng. Ok, cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ cầm đối tượng này, chúng ta sẽ đẩy lên đây làm bóng. Và lúc này thì chúng ta sẽ đẩy lên đây làm bóng để tạo độ xiên. Thấy nó phù hợp là ok rồi, chúng ta sẽ cầm vào đây độ xiên theo chéo nha. Đó. Và khi mà bạn thấy ưng ý rồi thì bạn ấn vào chữ V giúp tôi, thì lúc này tôi đã có một cái bóng đổ đối tượng. Đó, các bạn có thể lệch lên một tí. Cái trường hợp mà nếu mà nó bị lệch như này mà nó bị nhiều quá thì bạn vẫn có thể dùng sửa lại bằng cách là dùng M quét qua cái biểu tượng này và Ctrl T, bởi vì chúng ta giữ phím Ctrl và chúng ta kéo nha, không lệch được. Đấy, các bạn nhìn đâu. Ok, và sau khi đã làm xong thì cái bóng đổ đối tượng của chúng ta thường là chúng ta sẽ là 50% bóng đổ, và chúng ta sẽ chọn là pen để tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm theo chiều ngang và lăn xuống đây. Đó, và Ctrl Enter. Và tất nhiên là mình vùng chọn sau khi vẽ. Và tất nhiên tôi sẽ chọn 60 Enter và xóa thôi. Cả lớp mình nhìn đến tận này của tôi chưa? Dạ, và lúc này thì các bạn thấy là nếu mà chúng ta bị thiếu độ rõ thì bạn có thể tăng lên để làm sao để lấy bóng đổ cho nó đẹp hơn. Ok, xong một thằng. Tiếp theo phần thứ hai của các bạn thì tôi sẽ có thằng này. Tôi cũng tương tự như vậy thôi. Bây giờ bạn sẽ làm một cái thao tác là Ctrl G và Ctrl T thì đổ bóng xuống từ trên xuống dưới nhỉ. Thấy chưa? Và tất nhiên là để muốn đổ bóng thì cái này buộc là các bạn sẽ phải làm gì? Đây nhá, trước khi đổ bóng thằng này thì tôi khuyên các bạn này, bạn hãy ấn vào Ctrl G cho tôi. Và sau khi Ctrl G xong thì chúng ta sẽ làm một cái thao tác trước thằng này, đó là gì? M. Chúng ta quét qua một nửa của thằng này trước. Tôi sẽ đẩy nó phía trên. Tôi ấn vào Ctrl G trước, Ctrl X này. Ví dụ tại vì đây là con Vert Smart Object mà muốn trở thành đối tượng thường thì buộc là các bạn sẽ phải chuột phải vào layer đó và chọn vào Raster Layer. Có nghĩa là biến cái con Vert Smart Object phá vỡ định dạng nó trở về đối tượng thường thì bạn mới làm được điều này. Cả lớp mình nhìn cái đoạn này chưa? Alo? Dạ.
Thì lúc này Đấy, đấy. các bạn chỉ cần ấn vào cho tôi đó là gì ạ? Ctrl X. Sau đó Ctrl V. Thì các bạn có nhìn thấy đây là bóng đổ thôi chưa? Ok, và lúc này có bóng đổ rồi, đặt đúng về vị trí rồi ấy, thì chúng ta chỉ việc ấn vào Ctrl T và chúng ta giữ Shift, chúng ta kéo từ trên xuống dưới như này thôi. Nhưng cái bóng tròn này thì buộc thì chúng ta phải làm một cái thao tác như sau. Nhìn nhé, ở đây nó có rất nhiều những cái yếu tố cho các bạn lựa chọn. Bạn thích chọn Full Wrap nào cũng được, ví dụ Full Wrap và Ctrl T. Và trong cái phần này thì các bạn sẽ nhìn thấy này, nhìn này, chúng ta chọn vào Edit và chúng ta chọn vào Full Wrap này. Và cái này nó dạng chấm mà bạn chấm vào đây 1 điểm. Thì nó chấm được 1 điểm, chấm vào đây 2 điểm. 2 điểm bên này nó phải tương xứng với nhau, chấm điểm ở đây 3 điểm và chấm điểm bên đây là 4 điểm tiếp theo. Nếu mình nhìn đoạn này của tôi chưa? Cầm điểm này kéo lên, nhìn thấy kéo lên chưa? Và chấm điểm này kéo xuống được không? Chấm điểm này kéo xuống được không? Chấm điểm này kéo lên được không? Đấy nha, bản thân cuối cùng thì cũng chỉ để nào bẻ cong cái đối tượng thôi, nên là các bạn có thể, đây là một trong những cái cách, còn có rất nhiều cách khác nữa. Bạn có thể chọn đối tượng là bạn đẩy lên trên đây cho tôi, bạn tích vào đây bạn đẩy lên đây cho tôi, và bạn tích vào đây bạn đẩy này xuống đây luôn. Và nhìn tương đối mắt, bởi vì nó là bóng đổ nên là mọi người cứ yên tâm một điều là chúng ta có thể đẩy thoải mái nhá. Được chưa? Rồi chúng ta tích vào đây và chúng ta kéo này xuống một tí. Chúng ta cầm điểm này chúng ta sẽ đẩy lên một tí. Alo cả nhà, mình nhìn đoạn này chưa ạ? Tất nhiên đoạn này kéo ở đây thì bạn có thể kéo vào, tích vào đây kéo vào. Thế cái châm này nó cũng khá là hay đúng không? Alo. Dạ vâng ạ. Đấy nhá. Và sau khi mà đã thấy ưng ý rồi thì bạn sẽ làm thao tác là ấn Enter giúp tôi. Là tôi đã có được cái điểm này rồi. Và tất nhiên những cái điểm này thì chúng ta có thể nắn điểm lại được rất là dễ dàng thôi. Và có nhiều bạn thì sau khi đến đây thì những cái đoạn này bạn muốn cho nó thẳng hơn thì bạn có thể dùng cái biểu tượng là cái bàn tay này, bàn tay là dịch chuyển hình này. Bạn cho cái đầu bút của bàn tay này, bàn tay là thay đổi về hình dạng, kéo méo hình hay là dạc hình là do thằng này. Thế bạn cầm bạn kéo lên. Mình nhìn thấy kéo lên chưa? Alo. Có như thế ạ. Đấy thì các bạn có thể áp dụng theo cái cách của tôi, theo cái này, bởi vì nó là bóng đổ nên là nó sẽ mờ, nên là tôi sẽ được quyền dùng cái bàn tay đấy. Nha, rồi sau khi làm xong thì bạn sẽ chọn là pen rồi bạn tích ở đây 1 điểm giúp tôi và bạn kéo theo chiều đường cong như thế này. Bạn xoay này. Nào, Ctrl Enter. Shift F6 là mình vùng chọn, tôi đặt là khoảng 40% và tôi xóa đi. Tôi xóa đi nhé. Ở trong quá trình khi xóa như này thì các bạn sẽ thấy rằng là cái hình của chúng ta đã khá là tốt rồi, thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ chọn vào giá trị là 50% hoặc 60% tùy theo. Tôi có bóng đổ. Và nhớ là tất cả những cái giá trị bóng này tôi mới làm thôi, còn cái thằng này tiếp theo là cái thằng này của tôi thì tôi phải buộc là tôi phải ấn vào Ctrl T. Và sau khi Ctrl T thì tôi giữ Shift, tôi kéo từ trên xuống dưới như này và cũng bắt đầu áp dụng theo một cái thao tác là chọn vào Edit và chọn vào biểu tượng Full Wrap. Cái này các bạn sẽ vẽ trực tiếp từ đây và tôi sẽ vẽ từ bên này sang bên này. Sau khi xong thì các bạn sẽ cần chọn vào điểm này, chốt cho tôi ở vị trí này, và chốt ở tôi vị trí này, chốt vị trí này, chốt vị trí này. Rồi, chốt ở vị trí này, chốt ở vị trí này. Được chưa? Sau khi đã làm xong và tương đối rồi thì bây giờ bạn còn lại chúng ta chỉ chọn vào Wrap thôi. Và khi Wrap xong thì bạn có thể cầm đối tượng này kéo thẳng trực tiếp lên. Và cũng tương tự như vậy, kéo thẳng trực tiếp này lên để lấy được cái vị trí của chúng ta. Được chưa? Và nó là bóng đổ mà nên là chúng ta sẽ phải xử lý thôi, chứ chả có cách nào cả. Đấy, chúng ta sẽ chọn này. Và cái này tôi sẽ vẽ nuôi vào trong để nó phù hợp với cái tính chất của cái bóng. Và đối tượng này tôi sẽ đẩy nuôi lên phía trên để lấy cái bóng mà nó cũng khá là chuẩn hơn. Rồi, Enter. Sau khi đã làm xong được cái vị trí bóng này thì các bạn sẽ chọn vào pen này, cũng tương tự như vậy, chọn vào đây, chọn vào đây và chọn vào đây. Mất hết. Chúng ta chọn vào Ctrl Enter, Shift F6 là mình vùng chọn sau khi vẽ, chọn vào 40 và xóa thôi. Tôi xóa nhiều lần lên thì nó sẽ được nha. Đó, và cái này thì tôi sẽ để 50%. Ok, vậy thì bóng đổ của đối tượng của chúng ta đã có rồi, nhưng còn một cái phần rất là quan trọng nữa là bóng nằm dưới chân. Thì với bóng dưới chân này thì thường thường bất cứ ai cũng phải làm nhá. Ví dụ này, cái bóng này thì tôi sẽ để hình tròn như này. Rồi nha, và lúc này tôi sẽ nói kinh nghiệm mà các bạn hay bị gặp một cái trường hợp như này đây. Tôi sẽ chọn đây. Nhìn chưa? Lập ra một layer mới và cái bóng này chắc chắn phải là màu chính là màu dưới rồi, y ngắn. Và bóng này thì tôi sẽ đổ màu, lập ra lấy đổ màu vào an lên đây. Đây bóng này. Ok, cả lớp mình nhìn cái này chưa nhỉ?
Nào, Có. trên nhá, trên cái bóng dưới nhưng mà dưới cái vật thể Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay phải thì cái bóng đây, thì cái bóng này nguyên tắc là không bao giờ để xa như này. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Đừng để xa quá nhá, chúng ta chỉ để vừa phải thôi. Chưa? Rồi, Ctrl T và chúng ta giữ phím Ctrl, chúng ta kéo xuống, chúng ta giữ phím Ctrl, chúng ta kéo lên như này thì cái đường viền xung quanh nó sẽ tròn hơn. Và bắt đầu tôi sẽ làm cho nó multi là làm đậm màu. Và tiếp theo là chọn vào filter, chọn vào blur và chọn vào Gaussian blur là nhòe này. Thì bóng đổ của chúng ta luôn luôn phải như thế này. Ok, và cái này chân nó sát thôi, đẩy xuống một tí. Và cái này thì các bạn sau khi đã chọn màu xong thì tôi có thể chọn fill để nó giảm nhẹ xuống. Thế là đã có bóng đổ là trước sau này. Thấy chưa? Nó sẽ chắc chắn hơn. Cũng tương tự như vậy thì bạn sẽ chọn ở đây cho tôi tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm. Và cái này thì tôi sẽ làm cho luôn cả cái bóng đằng sau luôn của mấy gông này luôn. Ok, lớp mình hiểu đoạn này chưa ạ? Dạ, có hiểu. Rồi, Ctrl tự. Lúc này đập ra một layer mới lại đổ một cái màu xanh như bình thường. Cái màu xanh này thì chắc chắn là phải nằm dưới rồi. Nên là tôi sẽ chọn chuột phải chọn vào thằng này. Chuột phải chọn thằng này cho nên trên tất cả. Đấy, vậy thì cái bóng đổ của chúng ta sẽ làm sao? Đây, bóng đổ của chúng ta là thế này. Và chúng ta đầu tiên là chọn vào multi, làm đậm màu. Thứ hai chọn vào filter và chọn vào blur. Chọn vào Gaussian blur thì nhòe. Có nhìn thấy chưa? Và lúc này các bạn dùng V giúp tôi đẩy lên. Thì những cái này để nó chúng ta chắc chắn về cái hình thôi, nhìn thấy chưa? Đó, và có thể đường viền là chọn nữa cái opacity nó phù hợp. Đã xong. Tiếp theo nữa thì sau khi làm xong đây thì bạn sẽ phải thực hiện cho tôi một cái giả định là ánh sáng chiếu từ đâu vào. Ví dụ giả định là từ bên này vào thì buộc là cái đối tượng này phải có bóng. Bằng phím là giữ phím Ctrl quay trở lại bình chọn. Lập ra một layer mới và tôi cũng đổ một cái màu xanh như vậy cho các bạn. Tất nhiên cái màu này phải dưới khung ngực. Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái đối tượng của chúng ta nó bóng đổ ra sao. Đây, bóng đổ đây. Chúng ta ấn vào Ctrl T thì không được. Làm thế nào để chúng ta tạo ra bóng đổ nó nghiêng lại đằng sau được. Đấy. Thì ở đây nó sẽ có một cái lệnh như sau này, chọn vào Pull Wow. Và chúng ta sẽ vẽ một cái ô đối tượng từ bên này. Từ đây đổ đến đây. Và sau đó thì tôi sẽ kéo từ đây đến đây. Và tất nhiên là những cái phần này thì tôi sẽ chọn sau này để cho các bạn xem. Và tất nhiên là tôi chỉ cắt ở phần này thôi. Đây. Cái này thì các bạn đẩy nuôi vào đây cho tôi một cái. Và cái này thì đẩy nuôi vào đây để sát theo đường biên này. Cái này tôi để sát đường biên này. Đó. Rồi, sau khi làm xong thì bạn chỉ cần chọn vào cho tôi warp và bắt đầu thực hiện thao tác là nôi bóng này đây. Và cái này nôi bóng thì các bạn sẽ nôi cái bóng này theo đúng cái chiều này để nó giống như các bạn có biết là nó bóng đổ vào chân tường chưa ạ? Alo? Dạ, biết ạ. Được chưa? Và lúc này chúng ta có thể đẩy nuôi sát ra đây và đẩy nuôi lên một tí nữa để cho nó theo đúng cái kiểu chân tường chúng ta đặt ra. Được chưa? Đấy, enter. Và sau khi đã được bóng lên chân tường này chúng ta chọn là multi là làm đậm màu thì nó sẽ được cái này. Và chúng ta sẽ giảm fill xuống. Nhìn thấy bóng đổ thôi chưa? Rồi, những cái phần còn lại thì các bạn sẽ cắt đi bởi vì nó không còn cần quan trọng nữa thì bạn có thể dùng thẳng trực tiếp lasso và khoanh qua cái này và delete xóa luôn. Và cái bóng đổ này của các bạn thì các bạn có thể được quyền là sẽ làm sao làm phần phía trên nó nhòe đi bằng công cụ M. Quét qua phần phía trên và dùng Shift F6 là mình chọn sau khi vẽ 40 và enter. Ok. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Và đặt 50, 80. Rồi, sau khi đã làm xong được cái tiêu chí của cái phần này thì bây giờ sẽ đi đến phần tiếp theo nữa là phần chữ cho các bạn. Thì trong phần chữ thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái nội dung thực tế là Ctrl O. Chúng ta sẽ có một cái lệnh là ổ D và chúng ta sẽ kéo chuột xuống thì ở đây nó có một cái bảng cho các bạn, đó là phần tư liệu đồ họa. Chúng ta chọn vào bánh Danisa và đây thì nó có một cái rồi kéo xuống xem là cái nội dung nào nó phù hợp đây. Ví dụ tôi chọn một cái này. Được chưa? Ok, chúng ta chọn là phiên bản trái tim dành riêng ngày của mẹ. Phiên bản trái tim. Ok, chúng ta sẽ chọn cái này. Lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái text và cái text này thì các bạn sẽ chọn vào phiên
Ok, sau khi chọn phiên bản trái tim thì tôi sẽ ấn vào Ctrl T và tôi sẽ thu nhỏ xuống. Thì các bạn nhớ cho tôi là trong cái phần này thì nó sẽ có những cái mà ví dụ chúng ta chọn phiên rồi chúng ta chọn vào bảng như thế này. B. Ví dụ chúng ta không có dấu thì chúng ta chọn vào đây, chúng ta chọn như này. Được chưa? Thì trong cái phần này thì chúng ta sẽ có hai sự lựa chọn, cái chữ phiên bản và chữ trái tim mà chúng ta sẽ phải thay đổi. Ví dụ như là phiên bản thì chúng ta có thể chế dấu, vẽ dấu thêm vào. Ví dụ chúng ta copy cái này hoặc là biến toàn bộ cái này thành chữ in, thì tôi sẽ đầu tiên biến thành chữ in bằng cách chọn vào T, chọn vào bảng điều khiển, chọn vào chữ TT là trở thành trái nha. Ok, lớp mình hiểu cái đoạn này chưa? Hello. Hiểu. Tiếp theo là cái chữ trái tim này của các bạn thì bạn có thể chọn vào cho tôi là cái này Ctrl X. Và sau khi Ctrl X sau thì bạn sẽ tích vào đây và Ctrl V. Tôi sẽ đặt cái này cho tôi. Và chữ phiên bản thì tôi sẽ ấn vào Ctrl T và tôi sẽ thu nhỏ xuống. Thì các bạn để ý là cái phần chữ này thì tôi muốn rằng là chữ giống như là cái biểu tượng của Danisa này thì buộc là chúng ta phải làm một cách nào. Thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn vào biểu tượng của cái thư viện. Và cái phông chữ thì tôi sẽ chọn một cái phông chữ theo kiểu dạng như vậy. Và cái cách dịch thì tôi đã chỉ cho các bạn rồi. Đúng không? Chúng ta sẽ copy cái tên phông và lúc này chúng ta chuột phải chọn vào đây. Hay là làm theo đúng nhận diện thương hiệu thì chúng ta sẽ phải làm như vậy, Ctrl V. Đây, chữ phông này, phiên bản này. Thì cái chữ phiên bản này nó sẽ gặp với trường hợp nếu để in hoa trông rất xấu nên là buộc phải chúng ta phải tích vào đây. Được chưa? Alo, cảm ơn nhìn thấy đoạn này của tôi chứ nhỉ? Có như thế. Trong cái phần chữ này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ tích vào đây, tôi giữ phím man, tôi sẽ cái đẩy này cho các bạn để cho nó sát phù hợp. Và chúng ta sẽ chọn vào đây chữ phiên bản, nó sẽ nhỏ nhắn cho đây, chọn vào đây. Hiểu cái mà tôi đang làm cho các bạn xem chưa? Có hiểu. Ok. Sau đó thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái chữ trái tim mà có thể đặt phía dưới hoặc là lệch sang bên tay phải hoặc là đặt đấy. Vậy thì cái chữ trái tim này phù hợp chưa hay là chọn một cái phông chữ khác? Ví dụ chúng ta chọn vào chữ A thì nó đều là in hoa hết này, đúng chưa? Được chưa? Và chúng ta chọn vào đây và Ctrl T chúng ta thu nhỏ lại. Ở đây có hai sự lựa chọn cho các bạn. Một là các bạn sẽ chọn phần text phía trên và chúng ta sẽ bẻ cong và cái này sẽ đặt nút chui vào trong cho nó. Ví dụ chúng ta ấn vào chữ T, Ctrl T này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái warp này nó sẽ làm sao? Nó sẽ cầm đối tượng này, các bạn sẽ chọn vào ARC, chọn vào cái này. Và cái này các bạn có thể điều chỉnh lên trên. Các bạn có nhìn thấy cái điều chỉnh lên trên này của tôi chưa? Có như thế. Ok. Và lúc này sau khi cái khoảng khung còn lại thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ kéo xuống đây một tí, tôi sẽ kéo lên một tí. Đó. Và sau khi đã chọn lựa xong cái vị trí này xong thì các bạn sẽ làm cho tôi một cái thao tác, đó là ấn Enter thôi. V đã xong. Và cái phần này của các bạn này nó sẽ phù hợp với cái giá trị đấy, tôi sẽ ấn vào Ctrl T, tôi sẽ thu nhỏ lại, tôi đặt vào đây. Chữ thì có hai sự lựa chọn thôi các bạn thôi. Bạn chọn vào T nếu bạn chọn là thích là màu đỏ. Tại vì cái màu xanh đủ độ thì chúng ta sẽ đặt được màu đỏ nha, các bạn nhớ chưa? Alo? Còn cái phần chữ trên của các bạn thì tôi muốn là trở thành một chữ màu vàng. Chữ màu vàng theo bằng cách như nào thì các bạn còn nhớ cái bài hôm trước tôi làm cho cái ô tô không ạ? Alo? Có nhớ bài. Thì việc đầu tiên của các bạn là cái chữ phiên bản này, chuột phải chọn là Blending Option là tạo khối đấy. Với tạo khối nha thì các bạn sẽ chọn cho tôi giá trị là tôi sẽ phóng to này và tôi sẽ đặt sang bên tay phải và bên tay trái đấy. Cái chữ này trong trường hợp này nhá, trước khi làm vào Blending Option tôi phải ấn vào Ctrl T và tôi giữ phím Man, tôi kéo vào đây, giữ Shift kéo vào đây để cho nó không bị theo cảm giác bị cái chữ nó bị méo quá. Hiểu phần này chưa nào? Alo. Dạ vâng. Rồi cái chữ phiên bản này thì các bạn có thể chọn vào cho tôi là cái text của chúng ta nó có một cái đây. Chúng ta có những cái vị trí file của chúng ta đặt như này. Tôi sẽ tắt bỏ cái này đi. Chúng ta sẽ chọn vào bảng. Có nhiều người thì vẽ cái chữ này. T kéo vào đây. Đấy, các bạn có thể kéo vào đây. Và tất nhiên là trong quy trình khi lập ra một layer mới như này thì bạn sẽ làm sao? Bạn sẽ Ctrl Enter và đổ một cái màu giống hệt như cái màu như này. Được không? Thì lúc này chúng ta có chữ phiên bản thôi. Chế dấu là chuyện bình thường mà.
Và tất cả những cái chữ này mà khi bạn thấy ok rồi, bạn có thể chuột phải và Ctrl T cho tôi để phóng to đã, nó đủ lớn để nó hoành tráng hơn theo cách như này. Đặt vào đây. Tiếp theo cái trái tim này của các bạn đặt xuống dưới. Và sau khi trái tim xong thì các bạn có thể đặt cho tôi những cái nét, ví dụ như là đây là một cái nét bên tay trái rất là mảnh khảnh. Chúng ta sẽ đổ màu, lập ra một layer mới và đổ cho tôi một cái màu theo kiểu màu như này. Sau khi đã chọn xong bên này xong thì tôi sẽ dập dạo V và tôi sẽ giữ phím man. Chúng ta sẽ kéo sang bên này cho các bạn. Và cả hai cái này thì các bạn đều có thể tạo ra sự chuyên nghiệp cho nó bằng cách là bạn sẽ ép vào cả hai. Bởi vì cả hai cái này mà không muốn thay đổi nhiều thì nên ép lại bằng Ctrl E để cho nó nhẹ file. Và hai cái đầu ngoài thì sẽ dùng cái công cụ M tôi quét vào đây. Giữ Shift thì tôi sẽ quét qua đầu cái này. Đấy nhá, các bạn nhìn này, tôi chọn ở đây. Giữ Shift là thêm vùng chọn, tôi sẽ chọn ở đây. Và tôi dùng Shift F6 là làm mình vùng chọn, tôi đặt là 40. Xóa đi cả hai bên thì cái này đầu này sẽ chỉ vào nền. Cả lớp mình nhìn cái phần này của tôi chưa? Alo? Dạ. Rồi, trước khi làm cái này thì các bạn có thấy là cái chữ Danisa chúng ta có một cái phong cách là nó có một cái hình như này không? Nhìn cái đường viền này chưa? Đúng không? Tôi sẽ dạy bạn chiêu thức đấy nhá, nhìn này. Để muốn làm ra hiệu ứng đấy thì chắc chắn là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái là chuột phải chọn ở đây. Nhưng trước khi chuột phải thì bạn nên, tôi khuyên các bạn hãy chuột phải ép tất cả hai cái này thành một giúp tôi bằng Ctrl E nha, Ctrl E trước đã. Thì cái layer này tôi sẽ chọn là chữ 1. Sau đó thì tôi sẽ nhân bản thành Ctrl G lần thứ hai thì có chữ 2 copy thì cái này là chữ 2. Chữ 1 thì bắt đầu tôi sẽ làm hiệu ứng cho nó bằng cách như sau là chuột phải chọn là blending option. Trong phần này thì tôi sẽ cho các bạn xem là cái mà chúng ta sẽ, cái chắc chắn là cái này liên quan bóng rồi, nên là các bạn sẽ chọn drop shadow cho tôi. Drop shadow thì các bạn sẽ nhìn này, đầu tiên tôi sẽ để một cái màu sáng cho màu này cho các bạn để các bạn sẽ phân biệt nhé. Và tôi sẽ chọn cái thuộc tính là normal. Các bạn có nhìn thấy cái bóng này của tôi không ạ? Alo? Có nhìn thấy. Drop shadow là bóng. Mà muốn có bóng ấn vào chữ Fx là có. Cái bóng này độ opacity đây 100% đấy. Size này chính là cái giá trị độ nhòe bóng thì tôi không cho nhòe nữa. Ok, các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Đây là độ xô lệch của bóng. Xa gần đấy. Ok, hiểu cái này chưa? Alo. Dạ. Rồi, tiếp theo nhá. Thì các bạn nhìn này. Sau khi mà tôi đã chọn xong cái này xong thì đây là cái bóng độ hòa trộn các kiểu đã xong theo đúng rồi. Và bạn có thể cầm cái bóng này sang trái sang phải, nó lệch sang phải sang trái. Có nhìn thấy lệch sang phải sang trái không ạ? Alo? Đã nhìn được. Ý này chưa? Đấy, vậy thì bạn có thể gõ vào từ trên xuống dưới thì bạn sẽ chọn cho tôi 90 thì nó sẽ nhìn nhau. Thẳng từ trên xuống dưới. Nhưng tôi muốn rằng cái bóng đầu tiên thì phải trùng với màu nền. Nên là tôi sẽ sổ xuống cái này, tôi chọn đúng cái màu nền nha. Thì các bạn sẽ bị làm sao? Cảm giác nó không có hiệu ứng đúng không? Dạ, alo, xong chưa? Dạ rồi. Rồi, thực ra nó vẫn có bóng, đúng không? Nhưng mà nó lại có một cái bóng nó trùng với nền. Nên tôi chọn bóng cái nền để nó trùng với cảm giác đấy. Thì lúc này tôi chọn vào FX lần thứ hai thì ở đây nó có một cái drop shadow lần thứ hai, có nghĩa là mình dùng được quyền dùng hai cái bóng lúc. Thì các bạn có nhìn cái bóng drop shadow lần thứ hai của tôi như này không? Alo? Thì tạm thời cái này tôi sẽ để một cái màu đỏ giống hệt như cái này được không ạ? Và cái này tôi không để multi nữa mà tôi để normal như này được không ạ? Có nhìn thấy bóng của tôi chưa? Nào, độ nhòe tôi để nguyên. Phần thứ hai độ xa của bóng tôi để vừa thôi. Có nhìn thấy cái bóng màu đỏ không ạ? Dạ có. Và cái bóng này đang ở phía trên thì tôi cho xuống dưới cái bóng màu xanh đấy thì có được không em? Nào, bóng đây là bóng phía trên màu đỏ, bóng phía dưới thì màu xanh đậm. Tôi chọn bóng này và tôi ấn nút này nó xuống dưới để tích vào đây. Có nhìn thấy có cái khe ở giữa chỗ này chưa? Dạ. Ok, vậy thì bây giờ tôi cho bạn xem, tôi kéo như này được không? Alo. Hay quá nhỉ. Vâng. Thật ra tất cả những cái hiệu ứng đấy tôi đều làm được, nhưng bản thân thì em phải hiểu những cái này. Nhưng mà hôm nay tôi đang trình bày cho các bạn biết là cái này nó có thể trình bày trên Linux, có thể làm được. Và cái này bạn có thể giảm opacity nó vừa phải để làm sao tạo ra cảm giác chiều sâu thiết kế. Hiểu phần này chưa đã? Dạ vâng ạ. Đã xong. Rồi, vậy thì cái thằng phiên bản trên chính là ông này đấy, chữ 2 mới là riêng biệt đấy. Em nhìn thấy không?
Riêng biệt thì có phải thằng này riêng biệt không? Đúng không? Dạ. Bây giờ mấy thằng này nên bây giờ chuột phải chọn là blending option. Thằng này thì chúng ta sẽ có một cái lệnh như sau là bven embed chính là tạo khối, tích vào đây phát là có khối luôn. Nhìn thấy có khối không? Dạ. Có nhiều người thay đổi đúng là cái màu của cái logo là xong rồi, nhưng mà tôi thích là cái này chữ bằng vàng. Nên buộc là các bạn có thể dùng một cái biểu tượng như sau, nó có thể style. Còn sau này tôi sẽ dạy cho các bạn style đấy bằng cách nào. Thì các bạn nhìn style đây. Thì cái hôm trước tôi có gửi cho bạn cái lệnh khối rồi. Cái khối này làm được, chứ không phải là tự nhiên sau này chúng ta làm được, tích vào đây. Các bạn có nhìn thấy cái ảnh của tôi chưa? Dạ có. Và cái này nó là khối thì phải chọn vào khối BVN bot đây, và cái drop shadow này tôi không dùng nữa thì tôi bỏ nó đi để nó sẽ trong nha. Còn nếu mà bạn nào thích dùng thì có thể để nha, để nó có chiều sâu tùy theo tính chất nha. Rồi chọn là BVN bot là phải tích thẳng vào nó thì lúc này chúng ta có hiệu ứng đây, hiệu ứng đây. Size chính là cao thấp thì kéo xuống thì có phải thấp nhẹ không? Alo. Dạ vâng. Rồi phần thứ hai là sau khi đã có size xong thì các bạn sẽ có phần left chính là cứng này, các bạn sẽ kéo đây cho tôi thì có phải nó sẽ có ánh sáng phần dưới chân không? Dạ đúng. Đúng chưa? Rồi tiếp theo nữa là bây giờ chúng ta sẽ làm sao ạ? Chúng ta sẽ có rồi, chúng ta có phần left rồi, chúng ta có tất cả mọi thứ rồi. Thì bây giờ làm thế nào để trở thành vàng bây giờ? Cho nó sáng lên hay gì đấy? Đấy đúng không? Chúng ta kéo đầy tí ít thôi. Nhớ nhá, cái này điều chỉnh. Cái này là chính là phần sáng, bắt sáng phía trên này. Cái này là phần đậm bắt sáng phía dưới này. Đấy. Và sau khi đã làm xong tổng quan toàn bộ đối tượng, bạn ấn OK giúp tôi. Có nhìn thấy chữ này của tôi chưa? Dạ. Với cái phần chữ như này thì bây giờ bạn nên làm thế nào để trở thành vàng? Thì giống như hôm trước vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn thôi. Rất dễ dàng. Chúng ta sẽ chọn một cái hiệu ứng rất là quan trọng, đó là hiệu ứng liên quan đến carbon. Và trong cái phần carbon này các bạn sẽ tích vào đây là chỉ ảnh hưởng cái chữ thôi thì bạn tích vào đấy. Và lúc này thì chúng ta sẽ dùng một chiêu thức như sau. Tôi sẽ chọn vào highlight, tôi sẽ kéo vào đây, nó sẽ là màu bắt đầu thay đổi màu vàng đấy. Trung gian là có tí vàng vào đâu này. Được chưa? Phần thứ hai là shadow là vùng tối này thì tôi tích vào đây là thiên về đỏ và nâu luôn này. Ok, các bạn nhìn thấy cái này của tôi chưa? Dạ, có nhìn Rồi thấy. tiếp theo phần highlight, tất cả cái này đều có thể chỉnh lại được, thì cái này nó liên quan đến vàng và cái này là liên quan đến đỏ. Được chưa? Alo. Dạ. Rồi sau khi đã làm xong được cái này thì bạn ấn OK giúp tôi. Cái này nó có hai sự lựa chọn cho các bạn, là đây là một biểu tượng về chỉnh màu. Đây là phần chữ được chỉnh cho nó thì bạn có thể chuột phải blending option này. Bạn có thể vào chỉnh lại là BVN bot này, bạn được quyền là chỉnh cái này to cao lên được mà. Đây được không ạ? Hiểu cái này chưa? Độ đậm này bạn có thể chỉnh được này, cái này nhìn đây, độ đậm này. Nhìn độ đậm nhiều ít này tùy thuộc cái này này. Có nhìn thấy cái này không ạ? Có. Đấy nha, vẫn có thể chỉnh được bình thường đúng không? Rồi tiếp theo OK này. Các bạn có đồng ý với tôi là cái phần này của chúng ta nó có một phần là có thể cho chui vào được bằng cách là lập ra một layer mới. Và tôi sẽ vẽ một cái pen. Tôi tích vào đây. Đây tôi tích vào đây. Tôi tích vào phiên bản như thế này. Ctrl Enter. Và tôi sẽ chọn một cái màu khá là sáng. Ví dụ màu như nào. Sáng nữa đi. Và tôi đổi màu được không ạ? ADLT. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Dạ có nhìn thấy. Thì tôi hỏi bạn là nếu cái này của tôi mà tôi dùng cái biểu tượng như sau là tôi dùng cái hiệu ứng nào, có phải là thành cái chấm chấm này không? Đúng chưa? Và chỗ này nếu phải thành chấm không? Dạ. Dạ thì đúng. để làm gì? Để giảm cái độ opacity xuống thì có phải là sẽ chấm như này không em? Dạ đúng. Đúng rồi. Nhưng mà bây giờ làm thế nào để nó nhòe thì có phải chọn vào filter, chọn vào blur và chọn vào Gaussian blur thì có phải đường biên nó sẽ nhòe không? Đây ạ, tôi muốn làm như này đây. Mọi người có nhìn thấy cái chấm chấm này của tôi không ạ? Có nhìn thấy. Ok, phóng to nhá, nhìn nhá. Lúc này chúng ta sẽ đẩy nuôi cái này lên trên thì nó sẽ là chỉ chấm ở phía trên thôi, và chúng ta giảm độ này xuống dưới dần dần đi thì nó sẽ chấm ít nhiều hay nhiều dần lên này. Nhìn chưa? Vậy thì các bạn có đồng ý với tôi là tôi đã có một cái chữ vừa có chấm vàng như này không ạ? Alo. Đồng ý. Rồi tiếp theo là cái bóng đổ của đối tượng chấm vàng này của chúng ta chính là cái chữ, để chuột phải chọn vào blending option chữ này, nhìn chưa? Chuột phải chúng ta vẫn điều chỉnh lại, điều chỉnh lại bằng cách nào thì có phải là cái drop shadow của thằng này nó hơi bị xa và hơi bị đậm không? Thì tôi sẽ làm sao, tôi sẽ thu nhỏ lại, nó ngắn lại để cho nó sáng cái phần phía dưới chân này. Nhìn thấy cái phần dưới chân này sáng chưa? Ok nhá.
Được chưa? Rồi cũng tương tự như vậy thì cái phần chữ này của chúng ta vẫn có thể là điều chỉnh được. Ví dụ như tôi muốn là làm nó hay hiệu ứng như này, đã xong rồi. Thì bây giờ các bạn đã có một cái phiên bản chữ, và cái dưới của chúng ta là có một cái text, và cái text đấy thì các bạn nhìn thấy là tôi sẽ ấn vào đây. Tôi sẽ tắt bỏ cái này đi và tôi sẽ tắt bỏ cái này đi. Đấy, nhiều lúc mà chúng ta làm thì chúng ta sẽ phải rất là kỹ căn cho nó. Và cái này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái hiệu ứng liên quan đến chúng ta sẽ search một cái là dành riêng cho ngày của mẹ. Ok, phóng to, và cái text này chính là phần text đấy, chúng ta sẽ chọn vào đây. Tôi sẽ chọn một cái phông chữ Roboto, dành cho ngày. Ok, và to quá thì chúng ta phải điều chỉnh lại. Dành riêng cho ngày của mẹ. Rồi, sau khi đã làm xong đến đây xong thì các bạn nhìn vào đây cho tôi. Cái phần text này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái text bình thường, nên là các bạn bỏ chữ TT đi thì nó trở thành bình thường. Chúng ta chọn vào D là viết hoa. Được chưa? Ở cái text này thì các bạn sẽ chọn cho tôi là nó màu sắc làm sao cho nó phù hợp. Ví dụ tôi đây là một cụm chữ của chúng ta. Chúng ta chọn vào T và chúng ta hãy chọn một cái màu nó phù hợp. Ví dụ chọn vào đây được không? Đấy, để nó phù hợp với phần phía trên của các bạn. Được chưa? Và tiếp theo nữa là cái phần này thì tôi cũng tương tự như vậy. Tôi sẽ dùng cái công cụ M và tôi quét vào phần phía dưới. Tại sao tôi quét vào phần phía dưới? Để lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu xanh sáng cho các bạn vào Ctrl. Được chưa? Sau khi chọn xong thì tôi sẽ dùng một cái thao tác này cho xuống dưới tất cả, cho lên trên một lớp nha. Thì cái này tôi sẽ dùng hòa trộn giống như vừa rồi các bạn. Tôi dùng công cụ M, tôi quét vào phần phía trên. Tôi dùng Shift F6 nằm về vùng chọn sau khi vẽ bằng 60 và tôi xóa đi. Cả nhà mình nhìn cái này của tôi chưa ạ? Alo? Có như thế. Rồi, vậy thì sau khi mà đã làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong đây chúng ta cái phần text của chúng ta thì chúng ta được quyền làm sao? Chúng ta sẽ chuột phải chọn vào đối tượng số 1. Cái color này tôi không nói, tôi chọn vào cái này, tôi chọn vào cái này. Đây ạ. Sau đó thì chọn vào biểu tượng của cái chữ số 1 này nữa là, và tôi chọn vào chữ trái tim được không ạ? Đấy thì chọn vào cái này để làm gì? Để các bạn ví dụ cái text này, cái phần này nó chưa đủ rõ thì bạn có thể nuôi xuống một tí để lấy được phần này dưới thôi. Đấy là chỉ hơi hắt lên một tí như này thôi. Được chưa? Rồi, cái phiên bản này của các bạn sẽ phải cần to hơn thì các bạn sẽ phải làm cho tôi là to hơn bằng cách như sau. Chuột phải lên đây. Chúng ta sẽ chuột phải thẳng trực tiếp vào color, chuột phải trực tiếp vào 19, chuột vào cái chữ 2. Đây ạ. Chúng ta sẽ chuột phải vào chữ số 1 đây ạ. Phiên bản này tôi ấn vào Ctrl T và tôi giữ phím Alt, tôi kéo đây cho nó to ra và tôi đẩy lên trên một tí để nó đủ lớn. Được chưa? Và khi đủ lớn được rồi thì cái hình này của các bạn nó mới phù hợp. Rồi, sau khi đã làm xong thì bạn ấn vào Ctrl S lại cho tôi, và như thường lệ thì chúng ta sẽ phù hợp cho nó blend màu thêm một lần nữa cho nó đẹp hơn. Thì các bạn nhớ cho tôi là phần trên cùng các bạn sẽ phải làm một thao tác như sau, đó là chọn vào biểu tượng gradient. Rồi, sau khi tích vào gradient thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái tông màu. Tông màu này thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái tông màu nâu đậm. Ok. Và tiếp theo chúng ta sẽ chọn là bóng hình tròn gradient. Tiếp theo chúng ta chọn vào reverse để đảo ngược như màu đậm xung quanh ra ngoài. Cả lớp mình nhìn thấy phần này chưa? Alo? Phần scale này của các bạn sẽ cho to ra để làm sao cho cái bóng to ra và đổ đậm nó sẽ nhịp nhàng. Đó. Và sau khi đã làm xong thì bây giờ bạn có thể kéo nuôi xuống dưới, nuôi trên bằng cách là di chuyển tay chân xuống như này thôi. Đấy là việc của chúng ta. Rồi, sau khi đã làm xong thì bạn hãy chọn cho tôi một cái hòa trộn, đó là short line. Short line này làm đậm màu đấy, các bạn sẽ trước sau rồi. Các bạn có thấy đậm màu chưa? Ok. Và nó sẽ rất là sát với cái hình này, được chưa? Rồi, các bạn nhìn cái này của tôi chưa? Rồi, sau khi đã làm xong tất cả những cái tiêu chí này thì người ta cũng có một cái cách nữa cho các bạn là làm về sắc nét ảnh nhá. Đây, tôi sẽ dạy bạn chiêu thức này này. Nào, chúng ta sẽ chụp toàn bộ màn hình bằng cách như sau, lập ra một layer mới.
Đối với những cái máy PC và máy desktop cho các bạn thì chỉ cần ấn vào Ctrl Shift ANE. Ctrl Shift ANE là tự khắc nó sẽ chụp. Còn bình thường nếu mà máy Mac thì bạn sẽ phải lập ra một nơi mới và bạn chọn về image và chọn là apply image cho tôi. Ok, hiểu cái này chưa? Chụp màn hình chưa? Alo. Dạ. Alo, chọn vào đây nhá. Và sau khi chọn vào màn hình xong thì bạn sẽ chọn cho tôi là chụp màn hình như này thì nó ra đúng cái màn hình như này. Nhìn này, kéo ra cho các bạn xem. Nhìn nó giống nhá. Alo. Alo. Dạ, thấy rồi. Rồi nha, để muốn làm sắc nét thì các bạn để ý lên đây cho tôi. Để làm sắc nét các đối tượng, sắc nét một tấm ảnh thì bước số 1 là có một lớp ảnh phía trên. Đây, phía ảnh phía trên đây tôi đã chụp rồi. Bước 2 bạn sẽ chọn cái layer đó và chọn cho tôi sổ xuống và chọn là Vivid Line. Vivid Line đây. Nhìn chưa? Bước 3 là chọn vào Filter, chọn vào Other và chọn vào High Pass. Thì các bạn sẽ nhìn thấy tấm ảnh của chúng ta sẽ đặt sắc nét hơn rất là nhiều. Đấy ạ. Chúng ta sẽ chọn vào đây nhá, nhìn thấy chưa? Đấy, đường biên này tôi ấn OK cho bạn xem trước sau này, trước này. Sau này. Có nhìn thấy trước à? Sau chưa? Ok, cả nhà mình nhìn cái này chưa nhỉ? Dạ. Nhìn nhá, sản phẩm này. Trước này. Sau này. Có thấy nó rõ hơn chưa? Vâng. Trước này. Chữ này. Sau này. Nhưng cái này nếu mà bạn thấy mà nó chưa phù hợp và chưa thấy bị ganh nét quá thì mình được quyền chọn giảm cho nó opacity 50 được không ạ? Ok, hiểu cái này chưa? 50 được không em? Dạ. Nhìn này trước sau này. Đấy, mắt sẽ nét hơn này. Nhìn thấy mắt mờ chưa? Đấy, rồi. Sau khi mà các bạn sẽ tích vào đây. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ quay trở về với cái lệnh cũ để nhấn nhá cho nó bằng Ctrl O. Và tất nhiên là cái này bạn sẽ đi đến một cái mà chúng ta đã nói với nhau quá nhiều rồi, thư viện ảnh. Chúng ta chọn vào background, chúng ta chọn vào texture và chúng ta sẽ chọn một cái hình. Trước tiên thì chúng ta sẽ chọn cái hình này. Đấy, giống như lần trước chúng ta đã làm thôi. Ctrl A, Ctrl C và sau đó thì sang file thiết kế Ctrl V. Với cái phiên bản như này thì các bạn chỉ cần sổ xuống chọn cho tôi đó là giá trị đó là gì, cái gì ạ? Chúng ta sẽ chọn một cái làm sáng ảnh. Và sau đó thì các bạn sẽ đặt cho tôi là Ctrl T và thu nhỏ lại. Rồi, sau khi chọn nhỏ lại xong thì bạn giữ Shift, bạn kéo đây xuống cho tôi và thu nhỏ lại một tí nữa và đặt xuống dưới. Với cái phần này thì các bạn có thể lựa chọn là cái chuột phải chọn vào cái chữ trái tim nó nằm ở đây này. Bạn có thể cho lên trên tất cả này. Nhìn chữ trái tim chưa? Các bạn có thể quét qua đây xem là nó có hỗ trợ không. Sắc. Đấy, các bạn sẽ nhìn thấy tim chưa? Rồi. Vậy thì sau khi đã có cái này xong thì tôi sẽ chuột phải, tôi kéo này xuống một tí và cái chữ trái tim này của tôi thì sẽ làm gì ấy? Tôi sẽ chuột phải blending option được không ạ? Đúng blending option được không ạ? Không phải tôi chọn drop shadow được không các bạn? Alo? Dạ được. Tôi sẽ chọn cho nó một cái màu đó là màu xanh sáng hơn, no mờ, và cái màu này thì tôi sẽ chọn màu xanh sáng hơn đây. Và cái độ nhòe của cái này tôi để về 0 và tôi kéo cái thẳng trực tiếp cái thằng này lên. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái từ chỗ này của tôi chưa? Dạ. Đấy, vậy thì lúc này chúng ta được quyền kéo này xuống để tạo ra biểu tượng chiều sâu cho thiết kế của chúng ta có thể như này. Hoặc là tùy theo tính chất là bạn có thể chọn thực thẳng trực tiếp là một màu đỏ, có được không ạ? Nhìn chưa? Alo? Có nhìn thấy. Đấy, thì chúng ta có thể lựa chọn một cái chữ nó dày lên trông nó có khối hơn, thì đấy là một cái cách của các bạn thôi. Và lúc này thì sau khi đã làm xong rồi chúng ta đã hoàn thiện xong một cái poster về cái bánh và theo cái phương diện như này. Chúng ta sẽ chọn nó này. Đấy, cả lớp mình nhìn cái này chưa? Alo? Dạ, đã nhìn thấy. Và chúng ta sẽ phóng to lên và chúng ta sẽ xem lại tổng quan, bởi vì khi phóng to in ra thì nó sẽ tương tự như giống như này. Đây, nhìn chưa? Hiệu ứng này là hiệu ứng đặc trưng của cái nhận diện thương hiệu. Tiếp theo các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã xử lý qua mặt hình ảnh là có gần tỏ xa mờ, và tất nhiên sẽ tập trung vào phần chính nên là những cái phần phụ tôi sẽ cho mờ và cho đậm hơn để khi đặt sản phẩm lên không bị tranh chấp. Nhìn thấy đoạn này chưa? Và khi in ra thì chữ của chúng ta mang đầy đủ tính chất công nghệ và có sự bắt mắt riêng thì chúng ta có thể chọn như này. Và đã xử lý qua một số cái nền hình ảnh rồi tạo ra những cái biểu tượng với blending option rồi hiệu ứng nha. Và sau khi đã làm xong thì bạn đã có được một cái tiêu chí của một cái poster.
Được chưa? Và chữ thì chúng ta được quyền làm sao chế dấu, dành riêng cho ngày của mẹ. Đã xong. Ok, thu nhỏ lại và chúng ta chọn cái F quay trở lại thôi. Ở đó mình nhìn thấy cái này chưa? Alo? Có như Và thế. cái bài này sẽ đi theo nhận diện thương hiệu là tôi đã uốn éo theo cái chữ A. Các bạn có nhìn thấy uốn éo chữ A chưa? Nên đi theo nhận diện là sau này tất cả những cái bố cục chúng ta phải nhắc đi nhắc lại là kiểu này. Và hôm nay chúng ta sẽ có một cái tổng quan. Tổng quan là gì? Chúng ta sẽ có một cái ảnh của cái phân khúc khách hàng của chúng ta là ai? Là một cô gái tặng cho người mẹ. Phân khúc khách hàng là đấy. Đấy là như vậy chứ không phải mẹ tặng cho con. Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Phần thứ hai là các bạn sẽ phải có sản phẩm, và sản phẩm của bạn sẽ trình bày dưới dạng là góc độ phối cảnh. Các bạn sẽ phải xử lý qua bóng đổ xuống dưới chân, bóng đổ sang bên, bóng đổ xuống, bóng đổ ảnh hưởng giữa phần này phần kia, đúng không? Các bạn hiểu cái đoạn này chưa nhỉ? Tiếp theo phần chữ thì tôi đã dùng cái phiên bản một là blending option và dùng cho nó biến thành màu vàng, và đừng bao giờ quên cái lệnh mà bài hôm trước tôi làm auto cũng là một tiêu chí như vậy. Sau này các bạn còn là giờ vàng, sau này các bạn còn là ngày vàng hay cái gì đó, hoặc là sale 50% thì người hay chọn vào chữ màu vàng. Đấy, các bạn có thấy không? Xu thế đấy là xu thế người ta dùng quá nhiều luôn thì mình dùng nhiều thôi. Vậy tôi hỏi bạn, những cái biểu tượng như thế này là chúng ta có thể dùng đường này. Nào, chuột phải chúng ta chọn vào cái xếp 2. Có nhìn thấy cái xếp 2 chỗ này không? Alo? Có. Cái xếp 2 này của các bạn, bạn có thể chuột phải chọn là blending option được không? Đó, Dạ được. Được á, ok. Vậy thì sau khi chọn vào đây thì tôi ấn là BVN Import được không ạ? Dạ được luôn. Đây, em có nhìn thấy nó tạo khối nhảy chưa? Dạ. Đây, vậy thì khối nó cao thấp thì tùy thuộc vào tôi kéo nhảy được không em? Dạ. Em thấy là đường chuyển động của chúng ta bắt đầu trông nó cứ kim loại không? Dạ. Rồi, vậy thì cái phần ánh sáng nhảy thì nó đang hơi đậm thì tôi có thể giảm cái độ đậm lên bằng cách tôi chọn vào đây và tôi chọn vào nâu vàng được không ạ? Thấy nhá, các bạn nhìn chỗ này chưa? Tôi chọn vào nâu vàng. Có thấy là nhẹ hơn không? Dạ có. Nhưng nó có khối. Đúng không? Đúng rồi ạ. Ok thôi, bây giờ tôi xong rồi thì các bạn có nhìn thấy cái đường chuyển động này tôi bắt đầu trông nó cũng đẹp hơn không? Hiểu phần này chưa? Dạ. Đấy, thì đấy là một trong những cái cách mà tôi đang hướng dẫn cho các bạn, và các bạn đã làm những cái sản phẩm mà chúng ta phải có chính phủ, phải có rõ ràng. Trước tiên là chúng ta đẹp thì chúng ta phải rõ ràng đã. Nhìn thấy chưa? Không thằng nào tranh chấp thằng nào cả, để chúng ta có thể làm từ trên xuống dưới. Ok, bài này tôi đã kết thúc ở đây. Hôm nay chúng ta sẽ luyện về công cụ pen, và tại sao các bạn biết là pen phải dùng bằng dạng sáp rồi đúng không? Buổi sau chúng ta sẽ làm thêm một vài phương án nữa với pen từ trong ra ngoài. Các bạn có biết rằng cái trò mà tay thò ra ngoài rồi tivi thò ra ngoài thì đều làm theo tiêu chí đấy. Ví dụ có một thằng đá bóng thì có cái là nó chui từ quả bóng bay ra ngoài thì cái chân thò ra ngoài, nhưng mà rõ ràng cái thằng cầu thủ bên trong cái tivi không? Alo? Dạ đúng. Thì cái dòng đấy thì người ta quảng cáo cho tủ lạnh, quảng cáo cho tivi, rồi quảng cáo có nghĩa là game cực kỳ thật ấy, người ta có thể dùng đấy. Thì buổi sau khả năng là tôi sẽ làm cho một vài cái phương án như vậy, có thể buổi sau sẽ kiếm một vài cái hình ảnh nhá. Dạ Ok, còn bạn nào có khúc mắc gì không nhỉ? Và hôm nay chúng ta sẽ làm đến đây. Alo? Alo cả nhà mình ơi, cả nhà mình đâu nhỉ? Chắc là không có ai cũng mắc một thế. Rồi, ok. Vậy thì mình sẽ tắt đi và render lại cho các bạn nha. Dạ vâng. Rồi, bye bye cả nhà. Dạ, cảm ơn thầy và chào tất cả mọi người ạ.